vào đây để mình nói với nhau về cái cách mà chăm sóc sức khỏe chủ động cả nhà nhé. Mình sẽ không nói về cái cách bị động ạ. Bị động là cái đó là của ngành y tế, của bác sĩ, của bệnh viện. Còn đâu chúng ta ở đây ngày hôm nay sẽ nói với nhau làm thế nào đấy để mình chủ động chăm sóc sức khỏe của mình. Và cụ thể là chúng ta sẽ nói với nhau về về hệ xương khớp ạ. Và trước khi mà đi vào nội dung thì chúng ta hãy bàn với nhau, mình hãy trao đổi với nhau xem là cái hệ thống xương khớp nó có một cái vai trò như thế nào. Thì cô chú anh chị có thể thấy rằng là hệ thống xương khớp của chúng ta đấy ạ, gọi là hệ xương khớp, nó có một cái vai trò đầu tiên, đấy chính là cơ quan bảo vệ các bộ phận khác trong cơ thể, đúng không ạ? Hệ thống xương khớp thì nó giống như là một cái bộ khung đấy, nó chính là cái bộ khung để cho nó bảo vệ những cái cơ quan trong cơ thể. Ví dụ ví dụ như là cái có một cái cơ quan trong cơ thể của mình nó thuộc một cái hệ thống xương khớp mà nó bảo vệ một cái cơ quan khác. Ví dụ như là cái hộp sọ của mình nhá, cái hộp sọ của mình có phải là một trong những cái cơ quan thuộc bộ phận thuộc cái hệ thống xương khớp không ạ? Và cái hộp sọ của mình nó bảo vệ cái gì cả nhà? Hộp sọ nhà mình có nó bảo vệ cái gì, nhà mình có biết không ạ? Thưa Não. chú chị, nó bảo vệ cái bộ não của mình, đúng không ạ? Đúng rồi ạ. Chào bác gái đang đeo kính ngồi học bài, tên là gì để cháu, bác chia sẻ bác tên là gì để cháu đổi tên Zoom của bác ạ, để cho dễ tương tác ạ. Bác tên là gì bác? Bác tên là Hướng, người Cao Bằng. Cùng Rồi cháu sẽ đổi tên cho bác thành là bác Hướng nhé, bởi vì tên Zoom của bác bây giờ đang là tên cái điện thoại của bác, cho nên là mình sẽ phải đổi thành tên bác. Ai mà đang vào Zoom mà chưa phải tên mình và biết cách đổi tên thì đổi tên Zoom nhé. Đó. Rồi, cảm ơn bác Hướng. Hộp sọ chính là cơ quan bảo vệ não của mình, đúng không ạ? Cho nên là, hoặc là ví dụ như là cái khung xương sườn của mình ấy chính là cái cơ quan để bảo vệ những bộ phận nội tạng của mình, đúng không ạ? Đó, các cơ quan nội tạng của mình nó được bao bọc, nó được bảo vệ bởi một cái khung xương, đấy chính là khung xương sườn của mình đó. Nên là cái vai trò đầu tiên của hệ thống xương khớp là cơ quan bảo vệ các bộ phận khác trong cơ thể, được chưa ạ? Số 2, vai trò số 2 của hệ thống xương khớp là bộ khung nâng đỡ cơ thể ạ, giúp chúng ta cử động đi lại được, là chỗ để cơ bám qua hệ thống gân ạ. Cái vai trò số 2, cái những cái dòng của vai trò số 2 nhà mình nghe có rõ không ạ? Là khung nâng đỡ ạ. Vai trò số 1 là cái bộ khung để bảo vệ ạ. Khung để bảo vệ, để bao bọc những cái cơ quan khác, ví dụ hộp sọ là bảo vệ cái não của mình, bộ óc của mình, đúng không ạ? Còn bộ khung nâng đỡ có nghĩa rằng là cái cơ thể của mình bây giờ nó đứng được, đi lại được, cái là phải có cái khung xương, đúng không ạ? Nếu như không, bây giờ người mà không có xương, không có cái khung xương ấy, thì chắc là giống như con rắn, đúng không cả nhà? Là có nghĩa mình không đứng được, mình không đi lại được, và mình sẽ phải trườn bò. Đấy chính là cái vai trò số 2 là nâng đỡ cơ thể, giúp chúng ta cử động được, đi lại được. Và cái ý sau của cái vai trò số 2 nhà mình ghi lại đi ạ, là chỗ để cơ bám qua hệ thống gân ạ. Ở đây có nghĩa rằng là nếu như mà cái bộ khung xương của chúng ta ấy là chính là cái nơi để cho cái cơ, cái khối cơ, khối nạc của chúng ta nó bám vào ạ, đúng không ạ? Tức là ở đây là nó có xuất hiện, bắt đầu xuất hiện, ngoài cái từ là hệ xương khớp thì nó còn xuất hiện một cái từ, một cái cụm từ, đấy là hệ cơ xương khớp. Thấy chưa ạ? Hệ cơ xương khớp tức là cơ và xương và khớp là đi liền, đi đôi với nhau. Để cái cơ nó có chỗ bám vào thì nó phải là cái xương, và để cái xương nó chắc thì cái hệ thống cơ bên ngoài nó phải dày. Là mình hình dung ý này chưa ạ? Cơ và xương là nó sẽ có liên quan đến nhau đấy ạ. Nếu như cái cơ bắp của mình, cái lượng cơ của mình nhiều, cơ của mình dày, thì cái xương của mình nó sẽ có được cái sự bao bọc, và xương của mình nó sẽ rất là chắc chắn đó. Và cái cơ của mình muốn có được bám vào một cái cơ quan khác, đấy chính là cái xương của mình. Cho nên là cái bộ xương khớp này nó có liên quan cả đến hệ thống gân cơ nữa, cho nên là cơ xương khớp là nó đi liền với nhau, được chưa ạ? Đấy chính là hai vai trò đầu tiên của cái hệ thống xương khớp. Tiếp theo, vai trò tiếp theo của hệ thống xương khớp đấy chính là xương là nơi lưu trữ chất khoáng và chất béo để cơ thể sản xuất máu và bạch huyết ạ. Xương đấy ạ, cái khúc xương của mình ấy, bên trong cái xương của mình ấy chính là nơi để cất trữ các cái loại khoáng. Và cô chú anh chị có biết là cái loại khoáng chất nào mà nó sẽ được lưu trữ ở trong xương nhiều nhất không ạ? Có ai biết không ạ? Trong cơ thể của mình có một loại khoáng chất mà nó chiếm một cái lượng lớn trong cơ thể của mình, và nó được dự trữ ở trong xương của mình, đấy chính là khoáng gì à? Có ai biết không? Bác Hướng có biết là trong xương của mình có một loại khoáng chất mà nó chiếm một cái tỷ lệ rất lớn không?
có biết không ạ? Béo à? Canxi ạ. Canxi, đúng rồi, chị Hương nói rất đúng. Cái khoáng mà nó có nhiều nhất, chiếm nhiều nhất trong cái xương của mình đấy chính là canxi. Và trong xương của mình chính là cái nơi lưu trữ chất béo ạ. Xương của mình chính là cái xương, ví dụ như cái xương ống, ở trong cái xương ống nó có một cái hệ thống tủy đấy, đúng không ạ? Đấy, trong đấy nó rất nhiều chất béo. Vậy là vai trò số 3 của hệ thống xương khớp chính là nơi cất trữ ạ, và nơi lưu trữ khoáng chất và chất béo, được chưa ạ? Vai trò số 4, không phải vai trò số 4 mà là cái thông tin, cái gạch đầu dòng thứ tư của cái mục vai trò của hệ xương khớp là cái khoáng mà nó chiếm nhiều nhất trong xương, đấy chính là khoáng canxi, chưa ạ? Cho nên là khi mà thường khi nói về xương ta hay nói về canxi, đúng không ạ? Hay nói về loãng xương, hay nói về bệnh xương khớp là chúng ta thường hay liên tưởng đấy là bị do bị thiếu canxi, đúng không ạ? Đấy cũng chính là một trong những cái nguyên nhân đấy ạ. Vậy là tổng kết lại là chúng ta có hiểu là xương khớp nó có mấy vai trò ạ? Nó nhiều, và nó trong cái nội dung bài này nó đề cập đến ba cái vai trò của hệ thống xương khớp, đúng không ạ? Thứ nhất là cái bộ khung để bao bọc, để bảo vệ một cái cơ quan khác. Số 2 là cái khung để nâng đỡ cái cơ thể của mình, và cái nơi để cho cái cơ của mình nó bám vào, và nó là nơi để lưu trữ khoáng chất và lưu trữ chất béo, chưa ạ? Vậy nên là với những cái vai trò như thế này thì hệ thống xương khớp có quan trọng không cả nhà? Quan trọng không cô chú anh chị? Quan Quan trọng. trọng không bác Hướng? Có ạ. Đó, quan trọng đúng không ạ? Rất rất Cực là kỳ quan trọng quan trọng luôn. cô ạ. Rồi, nhưng mà chúng ta sẽ cùng nhau nói về một chút về thực trạng của cái việc là chúng ta đang chăm sóc hệ thống xương khớp của mình như thế nào nhá. Thì trên đây là những cái thực trạng, có ba cái thực trạng liên quan đến hệ thống xương khớp. Số 1 là lười vận động, ngồi quá lâu một chỗ, tư thế sai và vận động sai cách ạ. Hải ngày xưa đấy chính là cái người mà có cái thực trạng đầu tiên này luôn đấy ạ. Tức là ngồi làm việc có thể ngồi 7-8 tiếng cả ngày trong văn phòng, không cần vận động cũng không bị làm sao hết, đúng không ạ? Nhưng mà lúc đấy thì không sao, nhưng mà sau này thì nhận hậu quả luôn. Đó, lười vận động, ngồi quá lâu, tư thế sai, vận động sai cách ạ. Tư thế sai là như nào nhà mình có biết không ạ? Cái tư thế ngồi sai là mình có biết không ạ? Tư thế ngồi đúng là ngồi như nào ạ? Ngồi đúng là ngồi thẳng lưng, hai chân song song chạm đất, đúng không ạ? Nhà mình hãy thực hành tư thế ngồi đúng đi ạ. Ai đang ngồi trên ghế thì ngồi thử xem là ngồi thẳng lưng lên ạ, hai chân song song chạm đất, đấy là ngồi đúng. Nhưng mà thông thường ấy thì mình theo thói quen là hay không ngồi như thế, đúng không ạ? Ít người ngồi thẳng lưng song song hai chân chạm đất lắm ạ. Toàn ngồi theo cái kiểu là vặn vẹo người, hoặc là ngồi theo kiểu là hai chân vắt lên nhau, đúng không ạ? Ngày xưa là Hải ngồi làm văn phòng, cô chú anh chị biết là hai cái tư thế mà rất hay ngồi đấy chính là ngồi vắt chéo chân lên nhau. Đấy là tư thế thứ nhất. Và tư thế thứ hai là ngồi hai chân xếp bằng lên trên ghế ạ. Tức là mình cái chân của mình, cái ghế lăn, cái ghế đẩy ạ, thì khi mà ngồi thì bắt đầu là mình, cái chân của mình nó nằm dưới gầm bàn, cho nên lúc thì vắt hai chân lên nhau, lúc thì khoanh khoanh hai chân vào nhau đấy ạ, gọi là khoanh hai gối vào nhau đấy ạ, ngồi như thế. Thế thì cái đấy là những cái tư thế ngồi sai cách ạ. Ngồi như thế thì máu huyết không lưu thông được ạ, nó dẫn đến là huyết áp tim mạch, được chưa ạ? Và ngồi sai cách thì nó có thể dẫn đến là cong vẹo cột sống, thoát vị đĩa đệm, lệch lệch cái đĩa đệm ạ. Và ngồi sai tư thế như thế thì ví dụ những người mà có thói quen mà cứ ngồi vắt chân lên nhau ấy, cô chú anh chị ạ, ngồi vắt chân lên nhau là sẽ rất có nguy cơ cao là gọi là suy giãn tĩnh mạch chi dưới đấy ạ. Nhà mình có biết ai bị suy giãn không, tĩnh mạch không? Có biết không ạ? Có ai có biết suy giãn không? có tớ bị. Tớ bị chị Trần Hường bị suy giãn tĩnh mạch là một trong những cái bệnh mà cũng rất là đau, đúng không ạ? Và một Đau trong lắm. những nguyên nhân khiến cho mình bị suy giãn tĩnh mạch đấy là cái tư thế ngồi của mình không có đúng, tức là ngồi theo kiểu vắt chân lên nhau đấy, hai cái chân mà nó đặt lên nhau như thế này này, thì một cái chân nó nặng khoảng chục ký thì nó đè lên cái chân kia, và hai cái chỗ nó đè lên nhau như này, cái hình cái tay Hải đang làm với cô chú anh chị này, thì khi mà cái chân nọ nặng 10 ký nó đè lên chân kia thì cái máu lưu thông qua đây nó không có được, và bắt đầu nó dồn xuống cái mạch ở dưới bắp chân của mình, nó làm phình những cái mạch ấy ra, đúng không ạ? Đấy chính là một trong những cái nguyên nhân khiến cho mình bị suy giãn tĩnh mạch chi dưới. Cho nên là cái tư thế ngồi nó liên quan rất nhiều đến cái sức khỏe hệ xương khớp, cho nên chúng ta hãy thực hành nhá, hãy rèn luyện cái thói quen ngồi đúng tư thế ạ. Đấy là cái thực trạng đầu tiên. Thực trạng số 2 là ăn mất cân bằng về dinh dưỡng. Cái thực trạng này thì đấy là những cái điều mà hầu như ai cũng gặp hết. Ăn mất cân bằng về dinh dưỡng cụ thể là gì?
thiếu hụt những dinh dưỡng tốt cho xương, thừa những thứ gây hại cho xương khớp do ăn theo khoái khẩu hoặc là không biết tính toán á. Lát nữa chúng ta sẽ đi vào chi tiết, mình sẽ biết rằng là mình đang thiếu hụt những cái gì cho xương và mình đang ăn thừa những cái gì mà gây hại cho xương cả nhà nhé. Đấy, nhưng mà mình cứ hiểu rằng là một trong những vấn đề mà nguyên nhân khiến cho mình gặp vấn đề về xương khớp đấy chính là do chế độ ăn của mình đấy, do chế độ ăn ạ. Và cái số 3 là thực trạng số 3 là dùng thuốc kháng sinh có những thành phần gây hại cho xương khớp ạ. Đây chính là một trong những cái vấn đề mà rất nhiều người đang gặp dẫn đến là có vấn đề về xương khớp nhá. Vậy thì có ba cái thực trạng mà liên quan đến cái sức khỏe hệ xương khớp mà chúng ta đang có hiện nay, đấy chính là thực trạng liên quan đến lối sống, đúng không ạ? Lối sống, cái tư thế đấy gọi là lối sống. Và hai cái thực trạng phía sau là thực trạng liên quan đến chế độ ăn uống, dinh dưỡng và sử dụng thuốc. Thì đấy chính là hai thực trạng. Và khi mà mình có những cái thực trạng như thế này thì đương nhiên là mình sẽ gặp vấn đề, và cái đó người ta gọi là hậu quả. Có kết quả nhưng mà nó lại không phải là kết quả mà nó là hậu quả cả nhà nhé. Thế thì cái hậu quả của vấn đề xương khớp ấy thì tại Việt Nam bây giờ ấy, Tổ chức Y tế Thế giới người ta gọi Việt Nam, gọi cái quốc gia của chúng ta bây giờ ấy là đang ở trong một cái thập niên về xương khớp. Tức là thập niên mà có cái bệnh về xương khớp ạ. Đây là con số thống kê, Hải đọc cả nhà nghe nhé, xem là mình thấy như thế nó có hợp lý không nhá. 30% số người trên 30 tuổi gặp vấn đề về xương khớp ạ. Cho Hải hỏi là trong Zoom này có ai đang dưới 30 tuổi không? Từ 30 tuổi trở xuống không? Có ai dưới 30 tuổi không? Hoặc là có ai biết có những người mà 30 tuổi đã gặp vấn đề về xương khớp rồi không ạ? Có biết không ạ? Có ai không? Theo cả nhà có ai dưới 30 tuổi gặp vấn đề về xương khớp không ạ? 10 người thì có. Trong cái thống kê này là 10 người thì có 3 người ạ. 30% mà. 10 người thì có 30 người dưới 30 tuổi đang gặp vấn đề về xương khớp ạ. Đúng không ạ? Tớ cũng có vấn đề về xương khớp, thoát vị À, đĩa đệm với cả tràn dịch màng gối. à. Chị bao nhiêu tuổi rồi ạ? Chị 52 tuổi. À, thế chị gặp vấn đề xương khớp lâu chưa? Chị cũng gặp vấn đề lên xương khớp gần 10 năm rồi. À, vậy là năm 42 tuổi là đã gặp rồi đúng không ạ? Đúng rồi. Rất nhiều người trẻ tuổi cũng đã gặp rồi. Và 30% số người trên 30 tuổi, chị 42 tuổi bị là trên 30 tuổi rồi đấy, đúng không ạ? Là gặp vấn đề về xương khớp. 60% số người trên 65, tức là ở những người mà từ 65 tuổi trở lên ấy thì 100 người là có 65 người bị bệnh về xương khớp. Còn đâu từ 85 tuổi, 80 tuổi trở lên thì cứ 100 người thì có 85 người mắc bệnh xương khớp ạ. Cái này quá dễ hiểu đúng không cả nhà? Ở Việt Nam bây giờ cứ hỏi những cái người mà tầm 4-50 tuổi trở ra ấy, thì 10 người thì Khải nghĩ rằng là cái con số mà khoảng 30% kia là người ta thống kê như thế có khi còn chưa đủ đâu. Có khi phải hơn đấy ạ. Đúng không ạ? 10 người không phải 3 người đâu, 10 người có khi phải 5 người. Tối thiểu 5 người là gặp vấn đề về xương khớp, đau nhức ở các cái cấp độ nặng nhẹ khác nhau, đúng không ạ? Thế thì đấy chính là một trong những cái hậu quả mà của cái vấn đề về xương khớp hiện nay, thập niên về xương khớp tại Việt Nam bây giờ. Và các cái vấn đề về xương khớp phổ biến, loãng xương này, xốp xương này, thoái hóa xương khớp này, khô khớp này, đau nhức này, bệnh gút cũng là bệnh xương khớp cả nhà nhé, viêm khớp, thoát vị đĩa đệm, gai cột sống, thần kinh tọa, vân vân, thì đấy là đều được xếp vào cái nhóm bệnh gọi là bệnh về xương khớp. Thì cô chú anh chị trong Zoom này là hiện tại chúng ta đang có 21 đầu cầu ạ, có 21 người ạ. Cho Hải hỏi là có ai đang không gặp những vấn đề mà trên màn hình không ạ? Khoảng bao nhiêu phần trăm, có ai mà đang gặp một trong những vấn đề về xương khớp mà Hải vừa đọc thì có thể là không cần giơ tay, không cần thả tim, mà chúng ta có thể mỉm cười một cái được không ạ? Mình có thể mỉm cười xem là bản thân mình hoặc là người nhà của mình có đang gặp những cái vấn đề này không ạ? Nhiều lắm đúng không ạ? Rất rất nhiều luôn ạ. Thì đây là những cái vấn đề phổ biến về xương khớp, đúng không ạ? Rồi là sự liên quan đến xương, rồi là liên quan đến khớp, rồi rất rất nhiều những cái vấn đề khác nữa. Thì đấy chính là những cái thứ mà chính là hậu quả của các cái vấn đề về xương khớp đấy ạ. Đó, và không ai khác mà bản thân mình, ngay kể cả Hải trước đây chưa đến 30 tuổi cũng đã gặp rất nhiều các cái vấn đề về xương khớp rồi. Thế thì đấy chính là một trong những cái điều mà chúng ta cần phải nắm được. Đấy chính là hậu quả cả nhà nhé. Vậy thì chúng ta sẽ hôm nay vào đây để mình nói về cái cách để chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp, đúng không ạ?
Thì cái nội dung chính của cái buổi ngày hôm nay ở đây mình sẽ nói về giải pháp. Thế thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về các cái giải pháp ạ. Nguyên nhân ở đâu thì giải pháp ở đó. Và chúng ta sẽ cùng nhau điểm một số những cái giải pháp cho cái vấn đề sức khỏe hệ tiêu hóa của chúng ta nhé. Số 1 là chúng ta cần phải tập thể dục đúng cách, kiên trì và đều đặn ạ. Một trong những cái thói quen mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thống xương khớp của chúng ta đấy chính là thói quen vận động ạ. Khi mà cơ thể chúng ta vận động được ấy thì cái hệ thống xương khớp của chúng ta sẽ dẻo dai hơn ạ. Nhà mình có đồng ý điều này không ạ? Khi mà chúng ta tập thể dục vận động được đấy ạ thì cái hệ thống xương khớp của chúng ta sẽ dẻo dai hơn, đúng không ạ? Đấy là cái tác dụng đầu tiên của việc tập luyện, tập thể dục ạ, sẽ khiến cho xương khớp dẻo dai hơn. Và đồng thời khi mà mình tập thể dục đều đặn được ấy, cô chú anh chị này lưu ý cho Hải này, khi mình tập thể dục đều đặn thì máu huyết của mình có lưu thông được không ạ? Máu Được. huyết lưu thông tốt đúng không ạ? Lúc mà mình tập thể dục mình vận động ấy ạ thì máu của mình nó lưu thông tốt không cả nhà? Có Có. không ạ? Có. Tập thể dục thì máu lưu thông tốt, và máu chính là cái cơ quan, là chính là cái nơi để mà nó vận chuyển dinh dưỡng đi nuôi cơ thể, có phải không cả nhà? Dinh dưỡng mà muốn đi khắp nơi để đến từng tế bào, để đến từng cái ngóc ngách của cơ thể của mình ấy, nó muốn đi được ấy thì nó cần phải được cái mạch máu của mình vận chuyển đi, đúng không ạ? Cho nên là khi mà mình tập thể dục thì máu của mình lưu thông tốt hơn, đồng nghĩa với việc là nó sẽ đưa được nhiều dinh dưỡng, nó sẽ đưa được dinh dưỡng đến từng tế bào. Cho nên là cái xương khớp của mình nó cũng cần dinh dưỡng mà, cho nên khi mình tập thể dục ấy ạ, nó sẽ, xương khớp của mình nó sẽ linh hoạt hơn, dẻo dai hơn. Đồng thời cái lúc mà mình tập thể dục ấy ạ thì cái hệ thống máu của mình nó sẽ lưu thông tốt hơn, và khi máu lưu thông tốt hơn thì dinh dưỡng nó được vận chuyển đến từng tế bào tốt hơn, và trong đấy nó có tế bào về xương khớp. Để mình hiểu ý này không ạ? Ha, cho nên là tập thể dục nó có rất nhiều vai trò với sức khỏe nói chung, và đặc biệt là đối với sức khỏe hệ xương khớp đặc biệt quan trọng cả nhà nhé. Cho nên là mình cần phải tập thể dục kiên trì đều đặn, nhưng quan trọng là phải đúng cách ạ. Phải nhấn mạnh cái từ đúng cách ở đây cô chú anh chị nhé. Đúng cách có nghĩa rằng nó phải phù hợp với sức khỏe, nó phù hợp với tuổi tác, nó phù hợp với cân nặng, và nó phù hợp với tình trạng bệnh lý, đúng không ạ? Có những vấn đề về sức khỏe mình không thể tập được một cái bộ môn nào đấy, hoặc là mình chỉ tập được một loại hình tập luyện nào đấy thôi. Ví dụ như mình bị thừa cân béo phì thì chắc chắn là mình phải tập những cái động tác mà nó nằm hoặc ngồi là chính, chứ không thể đứng hoặc là đi lại hoặc chạy được, mà nó sẽ phải có những cái động tác phù hợp với lại cái vấn đề về bệnh xương khớp của mình đó. Đấy chính là cái giải pháp số 1 là tập luyện nhé. Phải nói rằng nếu muốn cải thiện vấn đề về xương khớp, đặc biệt phải lưu ý tới cái việc là phải tập luyện ạ. Nhưng mà tập luyện ở đây nó phải phù hợp ạ. Nhà mình nhớ nhé, tập luyện đúng cách và phù hợp, và phải kiên trì tập luyện. Và kể cả những cái người mà người ta gặp những cái vấn đề ví dụ như bệnh rất là nặng, hoặc là người ta bị đột quỵ tai biến, người ta vẫn phải vật lý trị liệu, đúng không ạ? Vật lý trị liệu đấy chính là một hình thức tập luyện đấy ạ. Được chưa ạ? Nên là cái vai trò của tập luyện thể dục rất là quan trọng đối với những người muốn cải thiện hệ xương khớp. Số 2 là phải duy trì cân nặng phù hợp, đúng không ạ? Tức là nếu như mình để thừa cân thì đương nhiên là xương khớp sẽ bị ảnh hưởng, và cái cách để xác định cân nặng phù hợp đấy chính là cân nặng chuẩn, mình lấy số lẻ trừ lấy số lẻ của chiều cao trừ đi 3. Ví dụ như là mình cao 1m55 thì mình lấy số lẻ của chiều cao đấy là 55 trừ đi 3, đấy là tối thiểu, còn tùy vào mình có thể trừ đi 5 là mình có thể là 50 cân. Đấy chính là cách xác định cân nặng lý tưởng. Thì cái việc duy trì cân nặng lý tưởng rất là quan trọng đối với hệ thống xương khớp. Nếu mà để thừa cân thì chắc chắn là xương là cái nơi sẽ bị ảnh hưởng đầu tiên ạ, đúng không ạ? Và cái giải pháp số 3 là không nên ngồi quá lâu, ngồi gác chân và bắt chéo chân. Vừa nãy Hải nói rồi đúng không ạ? Tư thế ngồi rất là quan trọng, nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe về xương khớp của mình đấy ạ. Và có kiến thức về chế độ dinh dưỡng và tất cả những cái thứ liên quan đến thói quen lối sống thì nó sẽ ảnh hưởng khoảng 20% đến xương khớp thôi nhá. Nhưng mà cái chế độ dinh dưỡng nó sẽ quyết định khoảng 80%. Cho nên là cả nhà mình hãy lưu ý, và cũng thực sự là mình cần phải tập trung vào cái chế độ xương khớp cho xương khớp của mình, dinh dưỡng cho xương khớp. Vậy thì cái chế độ dinh dưỡng cho xương khớp thì chúng ta cần phải lưu ý cái gì?
Thì đây là những cái lưu ý mà chúng ta cần phải phải biết để mình chăm sóc xương khớp của mình. Xương hay là bất kỳ một cái cơ quan nào trong cơ thể thì nó đều phải đảm bảo là phải cung cấp đầy đủ và cân bằng 5 cái thành phần dinh dưỡng. Cơ thể cần cái gì thì xương cũng cần cái đấy cả nhà nhé, bởi vì nó đều là tế bào hết mà. Tế bào trong cơ thể của mình thì tế bào nào nó cũng cần dinh dưỡng giống như nhau. Thì đầu tiên là nó cần nước, số 2 là cần đạm, số 3 là vitamin, khoáng chất, chất xơ, chất béo tốt và chất bột đường. Thì muốn chăm sóc bất kỳ một cơ quan nào trong cơ thể, trong đấy có hệ thống xương khớp, thì mình cần phải đưa vào cơ thể của mình 5 cái thành phần dinh dưỡng này, được chưa ạ? Đấy chính là cái đầu tiên, lưu ý đầu tiên cho cái chế độ dinh dưỡng cho người có vấn đề về xương khớp. Buộc phải ăn đầy đủ những thứ cơ thể mình cần, và xương khớp nó cũng cần những cái thứ này. Đó, thì đấy là 5 cái thành phần dinh dưỡng mình cần phải đưa vào. Và quan trọng là mình cần phải ăn cân bằng và đầy đủ, đúng tỷ lệ mà cơ thể cần. Còn cụ thể đúng như thế nào thì chắc chắn là chúng ta sẽ cần phải tìm hiểu kỹ hơn, rõ hơn. Và những ai mà đang tham gia cái chương trình học về dinh dưỡng 21 chủ đề thì chắc chắn là các cô chú anh chị được học rất là rõ về những cái thành phần dinh dưỡng này, và cũng như là cái lượng bao nhiêu là đủ, bao nhiêu là cân bằng. Thế thì riêng là nói về trong những cái thành phần, 5 cái thành phần mà cơ thể cần cũng như hệ thống xương khớp của mình cần ấy, thì nhà mình nhớ rằng là có hai cái không phải là hai mà ba cái nhóm đầu tiên đấy ạ, là đặc biệt quan trọng cho cái hệ thống xương khớp của mình, là mình cần phải uống đủ nước. Số 2 là mình cần phải ăn đầy đủ cái lượng đạm mà cơ thể mình cần. Nếu như mà mình chưa biết là cơ thể mình cần bao nhiêu đạm ấy, thì mình hãy liên hệ với người mà mời mình đến chương trình này nhé. Họ sẽ giúp cho mình biết rằng là cơ thể mình cần phải cung cấp bao nhiêu đạm, và cái nhu cầu về đạm này của cơ thể của mình rất là cao. Và nếu như mình ăn đủ đạm thì đồng nghĩa với việc là cái hệ thống cơ của mình nó sẽ tốt, và cơ tốt thì xương có tốt không ạ? Lúc đầu mình nói rằng là cái cơ xương là nó có cái sự liên kết với nhau, đúng không ạ? Nó cái sự liên quan đến nhau đấy ạ. Cơ tốt thì chính là một trong những cái thứ để cho nó nâng đỡ, nó bao bọc cái xương của mình, đúng không ạ? Đó, và cái thứ mà để cho cơ nó tốt đấy chính là cái nguyên liệu để đưa vào, chính là protein, chính là đạm, để cho cái hệ cái tỷ lệ cơ của mình nó tốt. Và vitamin, khoáng chất là một trong những cái nhóm chất mà đặc biệt quan trọng đối với cái hệ thống xương khớp của mình. Thì lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn là những cái loại vitamin và những cái loại khoáng chất nào mà nó sẽ là cái thứ mà cái hệ thống xương khớp của mình đặc biệt cần, để chúng ta có cái kế hoạch bổ sung cả nhà nhé. Rồi, và cái dinh dưỡng à, đúng cho xương khớp. Thế thì cái giải pháp vừa nãy là mình cần cung cấp đầy đủ những cái thứ mà cơ thể cần, xương khớp cần. Nhưng mà có những cái thứ mà cơ thể không cần nhiều, hoặc là xương khớp cũng không cần, thì chúng ta cần phải lưu ý. Thì những người có vấn đề về xương khớp cần phải lưu ý các phải này. Mình cần phải giảm lượng đường, muối, cà phê, thuốc lá, nước có ga. Bởi vì đây là những cái nhóm chất, những cái thực phẩm mà nếu như mình tiêu thụ nhiều, kể cả trà nhé, cả nhà nhé, trà trà xanh nhé, nếu như mình tiêu thụ quá nhiều thì mình sẽ gặp một cái hệ lụy, đấy là những cái thành phần này, số 1 là nó sẽ thải trừ cái canxi ra khỏi cơ thể. Nhà mình hiểu ý này không ạ? Tức là những cái thực phẩm ví dụ như đường, muối, cà phê, thuốc lá, chất kích thích, nước có ga ấy ạ, nước ngọt đấy ạ, là những cái thực phẩm đấy, nếu như mình tiêu thụ quá nhiều, mình sử dụng nhiều, thì những cái thực phẩm đấy nó sẽ ngăn chặn cái việc hấp thu canxi, hoặc là nó sẽ có những cái loại thực phẩm nó sẽ thúc đẩy cái quá trình mà thải canxi ra khỏi cơ thể. Nhà mình hiểu ý Hải diễn đạt không ạ? Tức là mình sử dụng những cái thực phẩm mà Hải vừa nêu tên đấy ạ, mà lượng quá nhiều đấy ạ, mình ăn quá nhiều đường này, quá nhiều muối này, mình uống quá nhiều cà phê. Hải có những cái người quen, người bạn mà người ta sống ở cái khu vực mà trồng nhiều cà phê, ví dụ ở Tây Nguyên đấy, là cái khu đấy người ta uống cà phê. Hoặc Hải biết rằng là các cô chú anh chị ở trong khu vực miền Nam Sài Gòn đấy là có cái thói quen uống cà phê rất nhiều ạ. Thế thì cái lượng mà cà phê mình uống nhiều quá như vậy, nó cũng sẽ làm nó cũng thải trừ canxi ra khỏi cái cơ thể của mình, và đấy chính là một trong những cái nguyên nhân gây ra loãng xương rất là lớn ở những cái đối tượng mà sử dụng quá nhiều những cái chất này, kể cả hút thuốc lá nhiều, cũng chính là một trong những cái cách để khiến cho cái lượng canxi nó bị thải ra ngoài nhiều. Yeah. Cho nên là
bổ sung thì đã không đầy đủ, xong lại còn rất chịu khó uống hoặc ăn những cái loại thực phẩm mà nó đào thải canxi ra khỏi cơ thể, thấy chưa ạ? Uống nhiều trà quá, trà xanh ấy, những cái loại trà xanh, trà tươi, lá trà xanh, trà tươi, trà mặn đấy ạ, những cái loại chất kích thích đó nó cũng, nếu mà mình uống quá nhiều nó cũng sẽ đào thải canxi nhà mình nhá. Cho nên là mình đã không bổ sung được nhiều rồi, xong mình lại không biết sử dụng những cái thực phẩm đúng cách thì mình lại thải rất là nhiều những cái khoáng đấy ra khỏi cơ thể, cho nên là chúng ta gặp vấn đề về xương khớp là như vậy. Lượng đường ở đây người ta khuyến nghị là từ 25 đến 37 gram một ngày, muối thì 5 gram một ngày, nhưng hầu hết là toàn ăn nhiều hơn thôi, chẳng ai ăn ít như thế này đâu, toàn ăn nhiều hơn dư thừa thôi, cho nên là nó không tốt, không chỉ không tốt cho xương khớp mà không tốt cho rất nhiều những cái cơ quan, những cái bộ phận khác trong cơ thể của chúng ta. Và cần phải uống nước đúng đủ đều ạ, cô chú anh chị nhớ nhé. Trong xương của mình nè thì nước nó cũng chiếm khoảng hơn 20% trong xương ấy, còn đâu ở cái dịch khớp của mình, cô chú anh chị biết là nước chiếm bao nhiêu phần trăm không ạ? Khoảng hơn 90% dịch khớp của mình chính là nước. Cho nên nếu như mình không uống đủ nước ấy, thì đương nhiên là mình sẽ gặp vấn đề về xương, đúng không? Và mình sẽ bị một cái tình trạng đấy chính là bị khô khớp. Có ai bị khô khớp không? Có người thì bị tràn dịch khớp, nhưng mà có những người thì lại bị khô khớp, đúng không? Cho nên là cái việc mà uống đủ nước ấy nó sẽ có cái làm cho cái khớp của mình nó bớt bị khô hơn đó. Thì đấy là những cái lưu ý về dinh dưỡng cho xương. Và nói đến xương là sẽ nói đến một cái loại khoáng chất, đấy chính là canxi, đúng không cả nhà? Đúng không Ừ. ạ? Thường là khi mà mình bị đau xương khớp là mình hay đi mua canxi về uống, đúng không? Đấy, thiếu thiếu canxi thì canxi là một trong những cái loại khoáng mà chiếm một cái thành phần tỷ lệ lớn nhất trong cơ thể ạ. Trong cơ thể của mình nó cần rất nhiều loại khoáng chất, đúng không? Nó cần canxi này, nó cần bo, nó cần magie, nó cần phosphor, nó cần sắt, nó cần kẽm, nó cần đồng, nói chung là nhiều các loại khoáng. Nhưng mà cái loại khoáng chất mà nó chiếm một cái lượng lớn nhất trong xương, trong cơ thể của mình, đấy chính là canxi, khoáng canxi. Vậy nên chúng ta cần phải có cái sự hiểu biết về cái nhu cầu về canxi cơ thể. Ở trên màn hình cô chú anh chị nhìn thấy đó chính là theo cái nhu cầu canxi cơ thể, người ta sẽ phân chia thành là độ tuổi. Ví dụ như là sơ sinh, trẻ sơ sinh thì nhu cầu là 300 mg một ngày, nhi đồng là 400, người trưởng thành giống như Hải này là từ 700 đến 1.000 cả nhà nhé, 700 đến 1.000 mg một ngày. Phụ nữ mang thai và cho con bú thì nhu cầu canxi nhiều hơn là khoảng 1.200 mg một ngày. Dạ, có kiến thức về nhu cầu canxi thì đấy là cái lượng canxi mà cơ thể của mỗi một đối tượng cần trong một ngày, chúng ta lưu ý. Vậy thì nhìn vào cái nhu cầu canxi này thì Hải cho cả nhà một cái thông số nhé, thông tin nhé. Ví dụ như là với một cái nhu cầu một người trưởng thành giống như Hải hoặc là các cô chú anh chị trên Zoom này là chúng ta đang là những người gọi là người trưởng thành nhé, thì nhu cầu là khoảng 700 đến 1.000 mg một ngày. Thế thì để mà ăn đủ cái lượng canxi 700 đến 1.000 mg một ngày thì chúng ta sẽ cần phải uống, nếu mà là sữa thì mình sẽ uống khoảng gần 2 lít sữa một ngày ạ. Thì mình sẽ đáp ứng được khoảng cái nhu cầu 700 mg canxi đấy ạ. Hoặc là nếu không mình ăn ví dụ như mình ăn tôm thì mình phải ăn đều đặn khoảng 3 lạng tôm một ngày thì mình sẽ đáp ứng được cái nhu cầu canxi mà cơ thể cần, một người trưởng thành cần là 700 mg. Vậy thì cô chú anh chị trên Zoom cho Hải hỏi ạ, vậy thì hàng ngày mình có đều đặn mình ăn được cái lượng ví dụ như nói về sữa đi thì mình hàng ngày mình có đều đặn mình uống được cỡ khoảng gần 2 lít sữa một ngày không? Vâng. Có không cả nhà? Vâng. Không, đúng không ạ? Bao nhiêu người ăn đủ được, bao nhiêu người ăn đủ được lượng canxi cơ thể cần từ thực phẩm thông thường hàng ngày ạ? Không có đâu ạ, đúng không ạ? Có ăn làm gì có ai đều đặn uống được khoảng hơn lít sữa một ngày, đúng không? Không uống được hơn lít sữa một ngày cũng phải ăn một cái lượng thức ăn cung cấp canxi nó cũng phải tương đương như vậy, khoảng 3-4 lạng tôm một ngày thì mình sẽ đáp ứng được khoảng 700 mg canxi. Thế thì câu chuyện ở đây là vậy thì nếu mà không ăn mà không đủ như vậy thì hầu hết là bị thiếu canxi à? Đúng không cả nhà? Đúng không ạ? Đấy, thống kê là khoảng nhu cầu là khoảng 700 mg một ngày.
Nếu mà để đáp ứng được 700 mg đó thì uống khoảng độ gần 2 lít sữa một ngày, đều đặn, ngày nào cũng phải uống như thế. Thế thì câu chuyện ở đây là không ai ăn mà uống được những cái lượng như thế, đúng không ạ? Vậy thì mình đang bị thiếu rồi, đúng không? Nếu như mình không có cái kế hoạch bổ sung từ những cái thực phẩm bổ sung ấy, thì chắc chắn là ăn từ thực phẩm thông thường là mình bị thiếu, đúng không cô chú anh chị? Nhưng mà cái câu chuyện là nếu như mà mình bị đói thì mình không chịu được, mình sẽ đi mình tìm thức ăn mình ăn ngay. Nhưng cơ thể của mình, xương của mình nó bị thiếu canxi ấy, thì nó có bị đau ngay lập tức không ạ? Bác Hướng, Dạ hôm nay bác ăn thiếu canxi, ngày mai bác đã bị đau xương khớp ngay chưa? chưa. Thế Nếu bây giờ giả dụ bây giờ bác bị đau xương khớp là do trước đây một thời gian dài mình sử dụng thiếu hụt những cái dinh dưỡng, cái khoáng chất cho xương, có phải không ạ? Hay là vâng, hôm qua mình ăn thiếu, ngày mai mình bị đau xương khớp luôn? mình ăn từ trước là thiếu thì nó mới bị. À đúng rồi. Cho nên là đấy chính là vấn đề đấy ạ. Ví dụ như mình ăn thiếu năng lượng là cơ thể mình nó đói, đúng không ạ? Hoa mắt chóng mặt, bủn rủn chân tay, đói cồn cào ra thì lúc đấy là đi kiếm đồ ăn ngay lập tức. Nhưng mà cơ thể của mình, đặc biệt là những cái loại vi chất dinh dưỡng và những cái vitamin và khoáng chất ấy ạ, thì nếu mà nó thiếu ấy thì ban đầu nó chẳng có biểu hiện gì đâu ạ. Cô, bác ăn thiếu canxi 1 tháng đã đau xương khớp chưa ạ? Bà nha, Chưa. ăn thiếu Chưa. canxi 1 tháng đã đau chưa? Chưa. Chưa. Ăn thiếu 1 năm cũng chưa đau đâu ạ. Mà khi mà nó đau ra rồi, nó biểu hiện đau ra ngoài rồi ấy, thì nó phải ăn thiếu đến bao nhiêu năm rồi? Nhà mình đồng ý điều này không ạ? Đúng không ạ? Đúng rồi đấy ạ, đúng rồi đấy cô ạ. Đấy, cái vấn đề về bệnh về liên quan thiếu hụt vi chất dinh dưỡng ấy, nó không phải là hôm qua mình bổ sung thiếu, ngày hôm nay mình bị ngay đâu, mà nó phải kéo dài hàng nhiều năm. Đúng hay rất đúng ạ? Phải thiếu hắt hàng nhiều năm rồi thì nó mới biểu hiện ra ngoài là đau nhức. Xong đi khám, đi đo mật độ xương, lúc đấy mới biết là bị loãng xương, đúng không ạ? Chứ còn đâu Đúng. ngày hôm qua mà ăn thiếu, hôm nay mà nó đau dữ dội đấy ạ, thì chẳng ai ăn thiếu đâu. Đúng hay rất đúng cả nhà? Đấy, ví dụ như ăn thiếu năng lượng thì là hôm nay mà ăn thiếu calo một cái là sáng ăn thiếu là chiều nó đói cồn cào lên, hoa mắt chóng mặt, đúng không ạ? Buồn rủn chân tay, là biết là thiếu năng lượng và bổ sung ngay lập tức. Nhưng mà vi chất dinh dưỡng, đặc biệt là như vitamin, khoáng chất, thì có ăn thiếu đến hàng năm nó cũng chẳng phát ra cái bệnh gì hết, nó không bị biểu hiện gì hết. Khi mà thấy chân tay tê bì đấy ạ, khi mà thấy chân tay tê bì, chuột rút rồi đấy ạ, buồn buồn bực tê các đầu ngón chân ngón tay ấy, thì cái việc mà mình ăn thiếu nó đã diễn ra hàng nhiều năm rồi cả nhà. Và cái thiếu là mình nhìn cái ví dụ về nhu cầu canxi là mình hiểu vì sao mình thiếu chưa ạ? Nhu cầu một người trưởng thành là khoảng 700 đến 1.000 mg, tương ứng với việc mà nếu ăn đủ cái lượng canxi đấy, một ngày phải uống đều đặn khoảng gần 2 lít sữa một ngày. Câu chuyện là ai ăn mà ai uống được nhiều đều đặn như vậy, đúng không ạ? Mà cái thói quen sử dụng thực phẩm bổ sung canxi ấy của người Việt đấy ạ, thì gần như không có, ít lắm ạ. Chỉ khi nào bị đau nhức rồi ạ, hoặc đi khám bác sĩ kê cho uống canxi, lúc đấy mới uống. Đúng hay rất đúng ạ? Vâng. Còn chủ động bổ sung là không bao giờ. Thậm chí là Hải ngày xưa chỉ cái lúc mang bầu bác sĩ bảo uống mới uống, còn sau đẻ xong cái là thôi luôn, không bao giờ uống nữa, đúng không ạ? Nhưng mà cũng dễ dễ hiểu thôi, bởi vì mình đâu có biết cơ thể mình cần bao nhiêu đâu mà mình uống, đúng không cả nhà? Mình có biết là nó cần bao nhiêu canxi, và tương ứng với lượng canxi đấy thì là phải ăn bao nhiêu tôm cua cá đâu mà biết, đúng không ạ? Tương ứng với cái lượng canxi đấy cần phải uống bao nhiêu sữa đâu mà biết mà uống, đúng không? Cái câu chuyện là nó thiếu là do không biết. Đúng không cả nhà? Chứ mà mình biết rằng là bây giờ mà mình cứ ăn thiếu như này, 5 năm sau mình bị đau xương khớp trầm trọng ấy ạ, kiểu gì mình cũng bổ sung ngay, đúng không? Đấy, cho nên là cũng rất là dễ hiểu thôi, bởi vì mình chẳng biết, mình không biết những cái thông tin này nha cả nhà. Đây là nhu cầu canxi cơ thể cần đó, cho nên là mình phải có kế hoạch bổ sung. Ví dụ như là những cô chú anh chị mà đang trải nghiệm chương trình dinh dưỡng này đấy, thì hãy chia sẻ cho cả nhà hiểu là một ngày mình ăn 2 cái ly dinh dưỡng F1 đấy ạ, thì trong mỗi một ly dinh dưỡng đấy có 70 mg canxi cả nhà nhé. Cái cốc dinh dưỡng F1 mình ăn buổi sáng và 4 giờ chiều đấy ạ, trong một cốc là có 70 mg canxi. Không tin cô chú anh chị tí nữa, lát nữa mở cái vỏ hộp F1 lên nhìn, hàm lượng canxi trong một khẩu phần ăn là 70 mg.
Vậy là một ngày mình ăn được 2 ly dinh dưỡng, đấy là mình được 140 gram. Nhu cầu mình cần là 700 gram một ngày. Vậy là 2 cốc F1 là được 20% lượng canxi cơ thể cần. Còn 80% thì phải lấy từ những thức ăn thông thường, hoặc là tiếp tục phải đi bổ sung viên canxi. Thì cái nhu cầu canxi, ví dụ như là cái chương trình của cô Hường ở Hà Tĩnh, cháu đang thiết kế cho cô Hường ấy, một ngày 2 ly dinh dưỡng là 140 gram, một ngày 3 viên canxi, là mỗi viên canxi đấy đâu đó hình như là hơn 300 mg canxi. 3 viên là nhân 3 lên cộng với 2 ly dinh dưỡng F1 là đang đủ cái lượng canxi mà cơ thể cần đấy ạ. Đấy, đấy chính là cái việc mà mình biết là nhu cầu của cơ thể cần bao nhiêu và mình cung cấp từ thực phẩm, và mình biết chắc chắn cái thực phẩm mình sử dụng đấy nó cung cấp khoảng bao nhiêu, thì mình sẽ nắm trong tay cái việc là mình cung cấp đầy đủ cái lượng mà vitamin khoáng chất mà cơ thể mình cần. Chưa ạ? Đấy là về nhu cầu về canxi cơ thể cần nhá. Tiếp này, nhóm vitamin và khoáng có vai trò đặc biệt với hệ xương khớp, được chưa ạ? Cái khoáng mà quan trọng nhất của xương khớp đấy là canxi, thì Hải vừa nói rồi nhé cả nhà nhé. Ghi lại đi ạ, cả nhà ghi lại. Ở trong Zoom này không có trẻ con, không biết là có bà bầu hay cho con bú không, nhưng mà tất cả những cô chú anh chị đang ngồi trong Zoom này này được xếp vào nhóm là người trưởng thành, và nhu cầu canxi của chúng ta là từ 700 đến 1000 mg một ngày. Mình nhớ cái nhu cầu của bản thân mình ạ, để mình có kế hoạch bổ sung đầy đủ ạ. Bởi vì đau nhức chẳng qua là nó là thiếu thiếu lâu ngày thì nó biểu hiện ra thành đau, thành bệnh, được chưa ạ? Bây giờ mình muốn xử lý cái bệnh đấy thì mình phải bổ sung, bù đắp lại cái phần thiếu hụt trước đây mình đã khiến cho cơ thể của mình thiếu. Bây giờ mình phải bù lại cho nó đi ạ. Mình tính toán để cho nó bù lại, để cho nó đủ. Thế thì cái khoáng đầu tiên mà cơ thể của mình, xương của mình rất cần đấy là canxi. Thì Hải nói rồi, ngoài ra ấy thì xương khớp của mình nó còn cần một số loại vitamin và khoáng chất khác ạ, đặc biệt cần nhé cả nhà. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu tiếp đây này. Nguồn thực phẩm nhiều canxi có trong màu, nếu mà ăn rau thì ăn những cái loại rau màu xanh đậm thì nó sẽ nhiều canxi. Các chế phẩm từ sữa như là sữa chua có rất nhiều canxi nhá. Thực phẩm bổ sung canxi, được chưa ạ? Một trong những cái điều mà những người gặp vấn đề xương khớp cần phải thực hiện đấy là bổ sung canxi từ thực phẩm bổ sung, được chưa ạ? Còn nếu như mình bổ sung từ những thực phẩm thông thường thì hàm lượng canxi nó thấp, thì bổ sung đến bao giờ nó mới đủ, đúng không cả nhà? Cho nên là mình phải bổ sung từ thực phẩm bổ sung thì hàm lượng nó mới cao. Ví dụ như là một số cô chú anh chị đang được sử dụng cái lọ sản phẩm Extracan đấy ạ, lấy lọ sản phẩm bổ sung canxi và một số loại khoáng chất, thì một cái viên canxi đấy là được hơn 300 mg canxi. Một ngày mình uống 3 viên có nghĩa là mình đưa được vào cơ thể của mình cỡ khoảng 1000 mg rồi đấy, được chưa ạ? Nha, đấy là nguồn bổ sung canxi này. Vitamin và khoáng có vai trò đặc biệt với xương này. Một số loại vitamin có vai trò đặc biệt quan trọng với xương, đấy chính là vitamin D3. Thì cái vai trò của D3 chính là đưa canxi đi vào đúng chỗ. Nó sẽ đưa canxi vào xương thay vì đi vào nội tạng. Tức là sao ạ? Tức là khi mà bổ sung canxi thì đi với canxi thì phải có D3. Nhà mình hình dung là D3 chính là cái thằng dẫn đường. Được chưa ạ? Hoa tiêu đấy ạ. Nếu bổ sung canxi mà không có vitamin D3 thì canxi nó chạy lung tung. Tức là thay vì là D3 nó dẫn canxi là đi vào đúng chỗ, là đi vào xương, thì không có cái thằng dẫn đường thì nó chạy lung tung, nó lại đi vào nội tạng hoặc nó đi vào thận, thì nó gây ra cặn thận và sỏi thận. Là mình hiểu ý này không ạ? Cho nên là tại sao mình đang sử dụng một cái lọ sản phẩm của Herbalife nó có cái tên là Extracan, có nghĩa rằng ngoài canxi nó phải có một số các loại khoáng khác. Thì ở đây ấy, là cái loại vitamin mà nó sẽ phải đi như hình với bóng với canxi, đấy là D3, được chưa ạ? Bổ sung canxi mà thiếu D3 thì giống như kiểu là không có hoa tiêu dẫn đường đấy ạ. Đấy, D3 chính là cái thành phần mà nó đưa xương đi vào đúng chỗ, dẫn đường cho canxi đi vào đúng cái chỗ trong xương, chưa ạ? Nên là đặc biệt là phải có vitamin D, được chưa? Tiếp là vitamin C cũng góp phần hấp thu canxi. Vitamin D thì dẫn canxi vào đúng chỗ, còn vitamin C tham gia vào quá trình hấp thu canxi, được chưa ạ? Cho nên là bổ sung canxi mà thiếu vitamin C thì cũng khả năng hấp thu cũng kém.
Vitamin K2 giúp gắn canxi chắc vào trong xương. K2 có trong thịt, trứng, format, sữa chua. Nhà mình thấy cái bộ bộ bốn thứ, bốn ba loại vitamin mà nó sẽ phải đi liền với cái mục tiêu bổ sung canxi chưa ạ? D, vitamin D thì là dẫn đường cho canxi vào đúng chỗ. Vitamin C là giúp hấp thu canxi. Vitamin K2 là gắn canxi vào xương. Có nghĩa là cái thằng D mà nó dẫn canxi vào trong xương rồi ấy, thì lúc đấy là đến vai trò của cái ông K2, vitamin K ấy. K2 là gắn cái canxi đi vào trong xương cho mình, gắn vào, dính vào xương cho nó chắc, nó không chạy lung tung. Đấy, cho nên là cái việc bổ sung khoáng chất cho xương ấy, bổ sung canxi cho xương khớp ấy, nó không phải là cứ đưa canxi vào là được đâu, không phải là cứ ăn tôm cua cá mà là cải thiện được xương khớp đâu ạ, chưa chắc, đúng không ạ? Nó có một cái yếu tố là nó bổ sung được cái nguyên liệu khoáng chất cho xương, là đấy là mình ăn hải sản. Nhưng mà nếu mình không có thêm những cái thành phần khác, ví dụ như các loại vitamin để hỗ trợ cho việc hấp thu cũng như đưa đưa canxi vào đúng chỗ ấy, thì cũng hiệu quả bổ sung canxi không cao ha. Đấy, cho nên là mình hôm nay mình hiểu thêm nhá, là bổ sung canxi là phải có D, vitamin D, phải có vitamin C, phải có vitamin K, được chưa ạ? Thì hiệu quả bổ sung canxi là kẽm, là hỗ trợ quá trình tái tạo xương. Kẽm có trong đậu, trứng, ngũ cốc nguyên hạt, sữa, hải sản, gia cầm và trong thịt đỏ, trong thịt bò rất nhiều kẽm, đúng không ạ? Đấy, đấy chính là hai loại khoáng khác mà nó ngoài canxi thì nó cũng hỗ trợ cho sức khỏe xương khớp rất nhiều, đấy mà là magie và kẽm. Đạm, đạm là một trong những cái thành phần cực kỳ quan trọng đối với sức khỏe hệ xương khớp ạ. Đạm chính là nguyên liệu để cấu tạo cơ, đúng không ạ? Khi cơ của mình mà nó tốt, cơ của mình nó dày, thì cái hệ thống đỡ chỗ xương nó sẽ tốt hơn, đúng không ạ? Cơ xương mà, cơ và xương là nó phải đi liền với nhau. Có cái xương nào mà nó đứng một mình mà nó không có cơ bọc xung quanh không cả nhà? Có chứ chị? Có cái cơ nào mà nó đứng một mình mà nó không có có cái xương nào mà nó đứng một mình mà nó không có cơ bám xung quanh không ạ? Cho nên đấy, là các cô bác mà lớn tuổi thì thường là cơ là bị mất nhiều rồi, đúng không ạ? Tức là giơ cái tay lên đấy ạ, là nó chủ yếu là có xương với da với bọc với một ít mỡ thôi, còn cơ bắp là nó đi hết rồi, đúng không bác Hướng? Đúng không ạ? Giơ tay Vâng, lên đấy, bác giơ cái tay của bác lên đấy là nó chỉ còn da này với xương này với một ít mỡ thôi, còn cơ là nó teo hết rồi, đúng không? vâng, Cho nên là một trong những cái lý do mà mình mắc bệnh xương khớp ấy chính là cái cơ của mình nó, cái chất lượng cơ, cái cơ của mình nó bị mất. Tức là cái phần nạc của mình ấy bác Hướng, cái phần thịt vâng, nạc ấy ạ, trong cơ thể mình nó cũng có thịt nạc, nó cũng có thịt mỡ, đúng không? Nó cũng vâng, có xương, nó cũng có da, nó cũng có nước. Thì khi mình nhiều tuổi ấy, thì cái tốc độ mất cơ của mình nó rất là nhanh, và cộng với việc nữa là mình lại còn lười ăn thịt ăn cá, đúng không? Cho cháu hỏi các cô bác từ 50-60 tuổi trở lên, có phải là hiện nay là mình đang rất lười ăn thịt ăn cá, đúng không? đúng, Đấy, mình ăn thì mình sợ béo, nào là sợ béo, rồi mình ăn là mình sợ là ăn nhiều thịt cá quá thì nó không tiêu được, đúng không? Nó khó tiêu, rồi nó sợ béo, rồi nó sợ mắc bệnh nọ bệnh kia. Thế thì cái nguyên liệu để tạo ra cái hệ thống cơ của mình đấy chính là đạm, là protein. Thì càng cao tuổi thì mất cơ càng nhanh, xong đó trong khi đó thì lại càng lười ăn thịt. Thế thì đến càng cao tuổi thì nó bụng nó to mà chân tay nó teo hết là đúng rồi, đúng không ạ? Thế thì vâng, khi mà cái cơ nó mất thì có phải là xương nó không có cái chỗ để nó bám vào tốt được không ạ? Bác ừ, Hướng hình dung ý này chưa ạ? Khi cái dạ, phần thịt nạc của mình nó mất, chính là cơ của mình nó mất, thì lúc đấy xương là nó còn có cái chỗ nào để bám vào nữa không? không, Thế thì thì xương lúc đấy nó trở yếu, nó trở có vấn đề, đúng không ạ? Và chưa kể đúng, protein, nó là còn là một trong những cái nguyên liệu ạ. Cô chú anh chị ghi xuống đi ạ. Cái nguyên liệu để cấu tạo nên cái hệ thống xương và hệ thống sụn khớp ấy, cái nguyên liệu, một trong những nguyên liệu chính để cấu tạo nên cái hệ thống đấy chính là đạm, chính là protein. Cho nên nếu như mà mình ăn thiếu đạm, ăn thiếu thịt, ăn thiếu cá đấy ạ, thì thứ nhất là
mất cơ thì xương cũng chẳng còn cái chỗ để bám vào cho chắc. Và đồng thời mình ăn thiếu cái protein cũng chính là giảm cái nguyên liệu để hình thành nên xương khớp sụn. Đấy, cho nên là đi xuống cho cháu, một trong những lý do mà đau xương khớp đấy là ăn thiếu thịt cá, ăn thiếu chất đạm, được chưa ạ? Vậy nên là muốn cải thiện xương khớp, ngoài việc bổ sung khoáng chất, ngoài việc bổ sung canxi, thì hãy ngay lập tức ăn tăng cường đạm lên. Chưa ạ? Rất nhiều người có nhiều tiền, đau xương khớp, bỏ tiền ra bổ sung canxi rất miệt mài, sau một thời gian rất dài vẫn không cải thiện được. Và sau đấy thì khi đến chương trình hiểu ra rằng ngoài thiếu canxi thì thiếu cả protein, tức là ăn thiếu đạm, thiếu thịt thiếu cá, về ăn tăng lên, thế là xương khớp được cải thiện. Dạ. Đây, ở trong này người ta ghi rất rõ này, protein có vai trò quan trọng trong việc hình thành xương. Lượng protein không đủ sẽ dẫn đến suy giảm độ rắn chắc của xương, giảm khả năng hấp thụ canxi và vitamin D. Đấy, nhà mình thấy liên quan chưa? Khi mình ăn thiếu đạm thì lập tức là sẽ giảm khả năng hấp thụ canxi và D ạ. Đấy, D với canxi là cần cho xương. Thế bây giờ mình ăn đủ đạm thì nó hấp thu canxi và D tốt. Còn bây giờ mình mà ăn ít thiếu đạm thì cái hấp thu canxi với D nó kém. Thế là nó cứ loằng ngoằng, nó liên quan đến nhau đúng không ạ? Ăn thiếu một cái thì nó lại ngoằng sang cái khác. D cũng cần cho xương, mà canxi cũng cần cho xương, mà protein cũng cần cho xương. Cho nên là xương khớp thì nếu mà nói về cái ảnh hưởng, cái nguyên liệu, những cái nhóm chất mà ảnh hưởng lên xương khớp ấy, thì canxi quan trọng thế nào thì protein quan trọng như thế, được chưa ạ? Cho nên một trong những cái cách giải quyết cái bài toán về xương khớp đấy là phải ăn đủ đạm ha cả nhà. Tuy nhiên là lại phải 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 biết là ăn đạm gì cơ. Nhà mình nhớ nhá, học bài số 6 tầm quan trọng của đạm, học kỹ cái bài đấy vào. Đấy, bây giờ lại còn vừa có vấn đề về xương khớp, vừa đau xương khớp, vừa loãng xương, xong lại còn có vấn đề thừa cân, xong lại còn có vấn đề cholesterol cao, mỡ máu cao, rồi là lại máu nhiễm mỡ, thì lúc đấy mà ăn nhiều đạm mà không biết lựa chọn đúng loại đạm ấy thì có khi xử lý được xương thì lại lại làm trầm trọng cái vấn đề về mỡ. Mình hiểu như này không ạ? Ha. Cho nên là rất rất là quan trọng, có kiến thức thì sẽ giải quyết được hết, còn nếu mà không có kiến thức thì chẳng giải quyết được cái gì cả, được chưa ạ? Nha, vậy là vai trò của đạm quan trọng cực kỳ đối với xương, được chưa cả nhà? Bây giờ muốn cải thiện xương khớp là phải bổ sung đủ đạm. Collagen, nhà mình có biết collagen không ạ? Nghe collagen nghe quen không cả nhà? Collagen thì thông thường mọi người khi nói về collagen là hay nói về đẹp da, đúng không ạ? Hay những cái người mà người ta thích làm đẹp ấy thì người ta hay bổ sung collagen, uống collagen hoặc là đắp collagen hoặc bôi collagen. Thì thông thường là người ta chỉ nghĩ collagen là liên quan đến sắc đẹp thôi. Nhưng mà hôm nay cả nhà mình học bài về xương khớp thì Hải chia sẻ là collagen là một trong những cái nhóm chất, một trong những cái thứ mà xương khớp cần rất nhiều ạ. Collagen là nó giống như là một cái thành phần nó giúp cho xương đàn hồi tốt á. Hải lấy ví dụ này nhà mình hình dung nhá. Cô chú anh chị có ai biết là cái đòn gánh không ạ? Ở quê hoặc là cô chú anh chị ngày này trước đây có ai đã từng phải gồng gánh không? Gánh lúa, gánh thóc, gánh gì không? Có không? có Bác Hướng có biết cái đòn gánh không? có rồi, là thường dùng đòn gánh vào À, thế cái thường đòn gánh thì thông thường thì làm bằng gỗ hay làm bằng tre? bằng tre. Bằng tre đúng không ạ? Ờ, Thế mà cái đòn gánh mà nó làm bằng tre, mặc dù mình gánh rất nặng đúng không? Hai cái bên gánh của mình nó có thể lên 50 cân, 70 cân, mà đòn gánh nó cứ bật lên bật xuống ấy, mà nó không bị gãy ấy. vâng, Có phải không bác Hướng? Mình vâng, gánh nặng đúng không ạ? Mình gánh nặng xong mình bước đi, xong cái đòn đấy nó cứ nhún lên nhún xuống, nó cứ bật lên bật xuống mà nó lại không bị gãy. vâng, nó đàn hồi, nó dẻo. À, Ôi, thế thì tại sao cái đòn gánh đấy nó lại đàn hồi, nó lại dẻo dai được như vậy mà nó không bị gãy mặc dù mình gánh rất nặng? Nhà mình có biết là cái đòn gánh ấy nó cấu tạo ở bên trong, nó có một cái bên trong, nó là một cái lớp bên trong đúng không ạ? Và cái lớp bên ngoài của đòn gánh đấy nó gọi là cái lớp gì? Nhà mình có biết không ạ? Có phải người ta gọi là cái lớp cật không?
cái cây tre ấy, Vâng. đúng không? Rồi. Cái lớp bên Sừng. cái ngoài cái đòn gánh đấy chính là cái lớp cật, cái lớp đấy chính là cái lớp mà mình gánh nặng, nó cứ đòn nó cứ bật lên bật xuống mà nó không bị gãy ạ, nó vẫn cứ Vâng. dẻo dai đấy ạ, thì nó do chính là cái lớp cật đấy. Thế thì cái xương khớp của mình, cái hệ thống xương của mình ấy, nó cũng có bên ngoài cái xương của mình nó cũng có một cái lớp đấy chính là cái lớp về collagen. Nó khiến cho xương của mình mặc dù có bị tác động hay là bị uốn, đúng không ạ, bị như thế nọ như kia, bị va đập giống như cái đòn gánh ấy, nó cứ bật lên bật xuống như vậy nhưng mà nó không bị gãy, thì cái xương của mình ấy, thì cái lớp ở bên ngoài khiến cho cái xương ấy nó được đàn hồi, nó không bị, không dễ bị gãy, đấy chính là cái lớp collagen đấy ạ. Cho nên là cái việc là mình ăn đủ collagen nó cũng chính là cái làm cho cái lớp cật của cái đòn gánh nó dày lên. Và những cái người có tuổi đấy ạ, thì cái lớp collagen ấy nó mỏng đi rất nhiều, đấy là lý do những người có tuổi mà bị gãy xương đấy ạ. Thì nó Vào. có nhanh liền hay lâu liền? Người cao tuổi mà gãy xương thì nó có nhanh liền giống như trẻ con không? Không. Trẻ con nó sẽ nhanh liền hơn, bởi vì cái xương, cái lớp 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 collagen, cái lớp trắng bên ngoài của cái xương của chúng nó dày, cho nên là nó sẽ gãy nó nhanh liền. Còn người lớn tuổi là cái lớp ấy nó bị mỏng đi rồi, cho nên là cái vai trò của collagen cực kỳ quan trọng đối với xương khớp. Và Vai trò chính là hỗ trợ hình thành cấu trúc, tạo độ linh hoạt cùng khả năng đàn hồi của da, xương, khớp, cơ. Cơ nhá, cô Hường bị đau gân cơ cũng cần phải bổ sung, tăng cường bổ sung collagen ạ. Dạ. Và các cơ quan và mạch máu, vai trò collagen cực kỳ quan trọng, không phải chỉ có mỗi về da. Nhà mình lưu ý giúp Hải nhé, bởi vì Hải biết rằng rất nhiều người khi nói về collagen người ta chỉ nghĩ đến đấy là cái thứ làm đẹp thôi ạ, nhưng mà không phải. Collagen nó có vai trò cực kỳ quan trọng, và về bản chất thì collagen chính là một cái phân tử protein, phân tử nhỏ ạ, chính là protein đấy. Ngạ. Nó làm cho cái xương khớp của mình nó có cái độ linh hoạt, có cái độ đàn hồi. Xương mà đàn hồi linh hoạt thì nó sẽ tránh cái nguy cơ dễ bị gãy. Còn cái xương nào mà cái lớp ấy nó mỏng rồi thì nó rất là dễ bị gãy. Mặt khác, collagen còn là thành phần quan trọng của sụn, dây chằng và gân. Collagen là thành phần quan trọng của sụn, dây chằng và gân. Cho nên những người nào bị vấn đề về xương khớp, bị vấn đề về dây chằng, bị vấn đề về gân, cô chú anh chị nào chia phòng Zoom ấy nhỉ? Sao mình cứ bấm mà mình chia phòng như thế? Vừa nãy Hải đã đóng rồi, sao giờ lại bấm chia phòng là thế nào? Rồi, cho chị chia phòng để giai đoạn thứ hai mới là đội ngũ, cho tức là giai Chị đoạn Khánh chia phòng đúng không? Chị Khánh chia phòng thì chị chủ để ấy, có nghĩa là làm cả chủ nhật để chị cho hội bên viên làm chị bằng vào được học với. là tìm ra được cái công thức em biết là chị muốn chia phòng để mời người vào, nhưng mà chị chia phòng là chị lại chia theo kiểu tự động di chuyển mọi người vào phòng. Bây giờ chị để im em chia cho nhá. sản phẩm dịch Em vụ của chia cho mình. chị với nhé. Chia phòng người ta phải chia theo kiểu là để người tự động vào phòng, tự họ vào phòng ấy, chứ không để mình mời thế là tất cả vào phòng hết rồi còn đâu. Sorry cả nhà, chút để Hải hỗ trợ chị Khánh nhé. Chị Khánh đợi em tí để em chia phòng. Mình phải thì chọn cái việc là người vào tự chọn phòng, chứ mình không để tự động là mình bấm tự động chia theo kiểu của chị Khánh, là nó tự mời mọi người vào, hai người vào một phòng đấy ạ. Đấy bây giờ được rồi chị Khánh nhé. Bây giờ chị Khánh hoặc là anh chị nào mà vào phòng thì chọn phòng vào đi ạ. Còn cô chú anh chị nào đang nghe về xương khớp thì ở ngoài phòng ngoài nhé. Cứ vẫn ngồi im không bấm vào đâu cả. Còn đâu chị Khánh và ai muốn vào phòng thì vào phòng đi ạ. chị Hướng chị đang học ở cái kiểu là cái gì học mà ăn dinh dưỡng chứ ấy. Thế là chị hôm nay thấy chị Khánh bảo đấy, chị mới vào chỗ của Hải để nghe. Dạ. thực chiến là nhiều, Thế là lúc nãy chị quá Khánh nhiều một việc. gọi chị và là à, Nhận thấy được nên muốn tìm anh em
Bây giờ chị Khánh vào phòng thì vào đi ạ, và có ai mà đang cùng với chị Khánh vào, chị Khánh hướng dẫn thì chọn phòng vào đi ạ. Cái cơ hội sáng Chị cửa Hướng ơi, đấy. chị Hướng vào phòng Có 1 hay nhé. con đường. Ở trong này không có phòng số 1 À, đâu, có phòng từ số 6 đến số 10 ạ. đấy chọn đi con đường nào. Vâng. Chị Hướng ơi, chị Hướng vào phòng số 6 nhé. Mình thì họ nhìn thấy mà. Cho đi cả nhà một xíu. Em thắng Hải nhá, chị vào phòng nhá. Vâng ạ. Chị vào phòng số 6 đi. Đấy còn chưa biết làm nào, không biết được sử dụng đâu. Rồi nhà mình tiếp tục nhé cả nhà, xin lỗi cả nhà. Chúng ta đang nói về collagen đúng không ạ? Collagen là một trong những cái chất mà cơ thể của mình cần cho rất nhiều các cái chức năng, các cái bộ phận khác nhau, và trong đấy là có xương khớp ạ. Trong cái vai trò của collagen đối với xương khớp là cực kỳ quan trọng, hỗ trợ cho cái việc đàn hồi và hỗ trợ cho cái thành phần cấu tạo của sụn khớp, cũng như là cái hệ thống dây chằng và gân của xương khớp của mình. Gân cơ nó cũng, cơ gân của nó cũng chính là một trong những cái thuộc hệ thống xương khớp. Dạ. Đó thì đấy chính là vai trò của collagen ạ, đối với xương khớp. Và một cái câu hỏi đặt ra là những cái bữa ăn hàng ngày ấy, thì nó có đáp ứng được những cái nhu cầu về những cái chất mà Hải vừa chia sẻ với cả nhà không, cô chú anh chị? Những cái bữa ăn mà mình đang ăn hàng ngày đấy ạ, canxi này, vitamin D này, vitamin C này, vitamin K này, đạm này, collagen này, có đầy đủ không ạ? Chắc là Có cũng đầy chưa đủ đủ không đâu, ạ? thì được Chưa. cái này mất cái kia. Được cái này mất cái kia đúng không ạ? Nhưng mà thông thường là không đủ đâu ạ cả nhà, đúng không ạ? Ngay Đúng, cái câu như chuyện là một cái như như ví chị dụ béo này thì về lại không dám ăn nhiều cái đồ mà có collagen, sợ béo. sợ béo. Tại vì người ta bảo Đấy. ăn nhiều collagen thì phải ăn cái gì bì lợn với cái gì đấy. Đúng Đúng, rồi, mà đúng khiếp không lắm. ạ? Rất là nhiều người là đang được truyền tai nhau là nếu mà muốn ăn bổ sung collagen là phải ăn những cái thứ gì mà giống như bì lợn ấy, nó có nhiều những cái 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 bì ấy, nhầy nó có nhầy đấy. nhiều cái nhầy nhầy đấy đúng không? Là để bổ sung collagen. Hiểu rất là ngây ngô. Thế thì cái câu chuyện là ở đây ấy là hôm nay là Hải chia sẻ cho cả nhà là mình chăm sóc hệ thống xương khớp của mình, thì ngoài thói quen lối sống thì về cái chế độ dinh dưỡng, đúng không ạ? Và trong chế độ dinh dưỡng ấy thì nó có cái việc là mình cần phải bổ sung một số những cái thành phần vitamin này, khoáng chất này, chất đạm này, collagen. Thì đấy là về cái phần là về lý thuyết, mình hiểu rằng mình cần phải bổ sung ăn uống đầy đủ những cái thành phần đấy thì mình mới cải thiện được cái chất lượng cũng như là cái sức khỏe vệ sinh khớp của mình. Nhưng mà nó có một cái thực tế rằng là những cái thực phẩm mà mình đang ăn hàng ngày của mình ấy ạ, thì nó có những cái đó nhưng mà cái hàm lượng của nó thì lại ít. Đúng không ạ? Không đủ. Ví dụ như là bây giờ mà bảo là phải ăn đủ canxi thì ngày nào cũng phải uống gần 2 lít sữa, hoặc là đâu đó mình phải ăn hàng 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 vài lạng hoặc hàng kg hải sản, đúng không ạ? Thì mới đủ cái lượng canxi mà cơ thể cần đấy cả nhà. Thế thì bây giờ là nếu như mà mình phải ăn nhiều như thế, uống nhiều như thế, thì mình có làm, mình có ăn có uống được không ạ? Thì cái câu trả lời là không. Đúng hay rất đúng ạ? Tức là em chỉ cần nói cái đúng một cái thứ đấy chính là canxi thôi nhá, chưa nói về những cái khác. Tức là bây giờ mình, cái vấn đề của mình đang nói với nhau là bây giờ tôi mong muốn chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp, tôi đang có vấn đề về xương khớp và tôi mong muốn cải thiện nó. Thì vào chương trình này là Hải có chia sẻ với cả nhà là để chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp, số 1 là phải giải quyết vấn đề về thói quen lối sống, đúng không? Ví dụ như cái thói quen liên quan tư thế ngồi. Số 2 là mình phải có những cái thói quen liên quan đến chế độ ăn, những cái thức ăn mà gây hại cho xương, những cái thức ăn mà nó thải trừ canxi thì mình không được ăn nữa. Đúng không ạ? Hút thuốc lá này, uống nước ngọt này, uống các loại chất kích thích, cà phê hoặc chè, trà, trà xanh, trà mặn mà những cái loại nguyên chất đấy ạ. Đúng không? Thì mình sẽ phải hạn chế những cái yếu tố gây hại cho xương khớp.
Và tiếp theo đấy là mình phải bổ sung những cái thứ tốt cho xương. Được chưa ạ? Ví dụ như là thay đổi thói quen thì có thể là dễ dàng làm được. Nhà mình đồng ý điều này không ạ? Ngồi đúng tư thế là có thể làm được ngay. Đúng không? Đúng không ạ? Hoặc là tập thể dục thường xuyên có thể cải thiện được luôn. Hoặc là ví dụ như giảm những cái thức ăn mà gây hại cho xương. Ví dụ như là hút thuốc lá này, uống rượu bia này, uống nước ngọt này, uống cà phê này, uống những cái loại chất kích thích này là gây hại cho xương. Nếu mà mình đang bị vấn đề về xương khớp, mình cần cải thiện vấn đề xương khớp, mình phải thay đổi, mình phải hạn chế những cái đó là có thể mình sẽ làm được luôn. Đúng hay rất đúng ạ? Đúng không ạ? Bây giờ mà bị đau ơi là đau rồi, người ta bảo là bây giờ phải dừng cái việc là uống những cái loại nước có ga đi, bởi vì cái nước đấy mà uống vào thì nó sẽ thải canxi của anh chị đi, thì mình sẽ dừng ngay, đúng không ạ? Và tiếp theo mình phải làm cái việc là ngăn chặn không đưa những cái thứ độc hại cho xương khớp vào. Và cái việc tiếp theo mình phải đưa những cái thứ mà tốt cho xương khớp, chính là cái thứ mà Hải vừa nói đấy ạ. Đúng không? Nhưng mà cái câu chuyện đặt ra bây giờ mình đưa được vào nhưng mà mình phải đưa đủ lượng. Đúng không? Mình bổ sung canxi nhưng nó phải đủ cái lượng cơ thể mình cần. Đúng không? Cần 1.000, cần 700 mg một ngày, nhưng mà lại đưa vào có 200-300 thì đương nhiên vẫn thiếu mà. Đúng không ạ? Thế thì bây giờ cái bài toán đặt ra là nếu như mà mình ăn những cái thực phẩm thông thường ấy mà để đủ cái lượng canxi cơ thể cần thì một là phải uống gần 2 lít sữa một ngày, hai là phải ăn hàng 3, 4, 5 lạng, thậm chí hàng kg các loại hải sản, thì mình mới có thể đưa được cái lượng canxi cơ thể cần một ngày từ 700 đến 1.000 mg ạ. Vậy thì ai ăn được, ai uống được nhiều như vậy? Trên Zoom cho Hải hỏi là có cô chú anh chị nào mà ăn uống đều đặn hàng ngày nhiều được như thế không ạ? Và uống đều đặn được ngày 2 lít sữa không? Anh ở đầu Zoom Thùy Lê kia chắc là chồng của Thùy đúng không? Cô uống có ăn được cái lượng đấy không? Đều đặn không? Mở mic ra cho Hải giao lưu. Lô, dạ không Dạ. chị, Không à? đó là sao nổi nè, Không ăn nổi vì không có tiền để mua về ăn hay là nhiều quá không ăn hết? nhiều quá, phần là nhiều quá với lại tiền nhiều quá, hai cái. À, rồi ví dụ bây giờ nhà giàu đầy tiền không bằng không nghĩ đến tiền mà có đủ tiền để mua về ăn mà ăn nhiều như thế thì sẽ bị làm sao? Bị ngán cái gì, Bị ngán à? Ngoài bị ngán ra thì còn bị làm sao nữa? no quá nó chắc nó lại bụng. À, Đó là không ăn cơm được ạ. ăn nhiều như thế là sẽ bị thừa thừa calo, Vâng. thừa calo rồi lại bị tích mỡ, lại bị béo, rồi lại Lại bể béo bụng phì, ra. Đúng không ạ? lại béo thế thì phì. thế thì có nghĩa rằng là giải quyết được cái bài toán là ăn đủ canxi, bổ sung đủ canxi nhưng lại bị ăn no quá, ngán quá, thừa calo, thậm chí ăn mà hải sản ăn hàng ngày nào cũng đều đặn vài lạng hàng ký hải sản như thế, rồi còn lại sinh ra một số loại bệnh mà liên quan đến thừa axit uric. Dạ. Đúng không? Có nghĩa rằng là cái bài toán ở đây là nếu như mình chỉ bổ sung từ thực phẩm thông thường, từ thức ăn thông thường thì giỏi đến cỡ nào, giàu đến cỡ nào đi chăng nữa cũng không làm được. Đồng ý điều này không cả nhà? Lấy cái ví dụ mà Hải vừa phân tích ấy ạ, để giúp cho cô chính chị hiểu rằng kể cả mình có giỏi cỡ nào đi chăng nữa, mình có kết hợp giỏi cỡ nào đi chăng nữa, mình có giàu đến cỡ nào, có nhiều tiền đến cỡ nào để mua những cái thực phẩm đắt tiền về mình ăn cỡ nào chăng nữa, mình không giải được cái bài toán là đủ về khoáng chất, đủ về canxi nhưng vẫn đảm bảo là về calo, cũng như là tránh được những cái nguy cơ tăng những cái thứ mà gây hại cho cơ thể. Đúng không ạ? Ví dụ bây giờ giải quyết được cái bài toán là ăn đủ canxi từ hải sản thì lại đối mặt với việc là bị tăng nguy cơ bị tăng purin và tăng axit uric, thì lại bị bệnh gút, và lại gút thì cũng là bệnh về xương khớp. Đúng không ạ? Đấy, vậy nên là cái câu chuyện là nếu như mình không có cái sự hiểu biết, mình không có cái sự phối kết hợp giữa ăn thực phẩm thông thường và thực phẩm bổ sung thì không bao giờ giải quyết được cái bài toán thừa thiếu. Đúng không ạ? Vậy nên khi mình đến với chương trình này ấy, Hải lấy một cái ví dụ để cho cô chú anh chị hình dung ra là mình đang có một cái cách mà bổ sung canxi cực kỳ tuyệt vời. Cái ví dụ lúc trước mà Hải có nói đấy là mình ăn 2 ly dinh dưỡng F1. Một ly dinh dưỡng là có 70 mg. 2 ly dinh dưỡng là có 140 mg canxi. Đáp ứng được 20% nhu cầu canxi cơ thể cần. Được chưa ạ?
Ngoài ra thì nếu như muốn tối ưu cái lượng canxi mà cơ thể cần mà không lo đến cái bài toán là bị dư thừa calo hoặc dư thừa chất xấu, ví dụ như ăn nhiều hải sản thì bị thừa axit uric, thì lúc đấy mình có thể bổ sung canxi từ hai nguồn tiếp theo. Ngoài F1 ra, mình có thể bổ sung từ hai nguồn, đấy là những cái thực phẩm thông thường, có nghĩa là mình vẫn ăn hải sản nhưng thỉnh thoảng mình mới ăn, hoặc là có thể mình vẫn uống sữa nhưng thỉnh thoảng mình mới uống, được chưa ạ? Hoặc mình ăn những cái thực phẩm khác nó cũng có canxi, thì có thể đâu đó nó cũng đáp ứng được một cái lượng canxi cơ thể cần, nhưng mà chắc chắn là chưa đủ được. Thì lúc đấy mình có thêm một cái giải pháp nữa, đấy là mình sử dụng thêm một vài những cái sản phẩm hỗ trợ bổ sung canxi của Herbalife. Cô chú anh chị có biết rằng Herbalife có hai cái sản phẩm mà rất giàu canxi không ạ? Thứ nhất là cái viên Xtracan, một viên của nó là khoảng hơn 330 mg canxi, đúng không ạ? Nếu như đâu đó mình ăn 2 cốc F1 được 140 rồi, xong mình ăn những cái thực phẩm thông thường được khoảng một vài trăm mg canxi nữa, đâu đó được khoảng 500-600 mg, thì mình còn thiếu khoảng 200-300 mg nữa, dùng thêm 1-2 viên canxi nữa một ngày là đủ cái nhu cầu 700 đến 1000 mg. Mình hiểu ý này không ạ? Hoặc là ngoài ra nếu như ai mà sử dụng canxi mà nóng, bởi vì Hải biết rằng là một số người không dùng được canxi, kể cả canxi thực vật cũng vẫn bị nóng, vẫn bị nhiệt, vẫn bị nở, thì mình có thể sử dụng thêm cái sản phẩm bổ sung vitamin khoáng chất của Herbalife, chính là multivitamin. Cái viên đó hàm lượng canxi của nó cũng khoảng hơn 200 mg canxi một viên. Không biết anh chị, một số anh chị có biết thông tin này không? Dơ bao bì lên đọc đi ạ. Một viên vitamin thì nó có lượng canxi khoảng hơn 200 mg. Mà một ngày mình dùng 3 viên để bổ sung vitamin thì mình cũng đồng thời mình cũng được khoảng gần 700 mg canxi đến từ 3 cái viên vitamin đó. Chị ạ, kết hợp với lại 2 ly F1 xấp xỉ 1000 mg canxi chưa ạ? Dễ không? Còn ngoài ra mình có thể ăn thêm từ thực phẩm thô, tức là ăn theo kiểu chơi chơi, ăn thích thì ăn, thì mình vẫn đảm bảo được cái nhu cầu về khoáng chất, về canxi, được chưa ạ? Đấy là một cái ví dụ ạ. Hãy lấy một cái ví dụ để cho cô chú anh chị hiểu rằng nếu như mình có sự hiểu biết, mình kết hợp giữa cái việc ăn thực phẩm thông thường và sử dụng thêm những cái loại thực phẩm bổ sung để hỗ trợ cho nhu cầu vitamin và khoáng chất, thì mình sẽ giải được cái bài toán là thiếu hụt vitamin khoáng chất, và mình sẽ không gặp cái vấn đề là dư thừa calo và dư thừa những cái chất mà nó đi kèm với những cái thực phẩm thông thường. Ví dụ bây giờ muốn bổ sung canxi từ hải sản thì sẽ phải chấp nhận đối mặt với nguy cơ là tăng axit uric, vì hải sản là nó sẽ làm tăng cái axit uric của mình lên mà, được chưa ạ? Nhá. Thì và chúc mừng các cô chú anh chị, bởi vì là những người mà đang được trải nghiệm chương trình của nhóm dinh dưỡng chưa cần sử dụng những cái thực phẩm, những cái dinh dưỡng mục tiêu của Herbalife, mà mới chỉ sử dụng dinh dưỡng F1 thôi nhá, mới chỉ sử dụng F1 thôi ạ, thì mình đã có cơ hội được bổ sung thứ nhất là canxi. Trong F1 là 70 mg canxi một khẩu phần, và trong đấy thì nó có 9 gram đạm ạ. Vừa nãy mình nói là cái vấn đề về xương khớp có cần phải bổ sung đủ đạm không? Có cần phải bổ sung đạm không? Có đúng không? Thì trong một ly dinh dưỡng F1 là có 9 gram đạm. Ngoài ra những cái khoáng chất vitamin mà cơ thể của mình cần để tốt cho xương khớp ấy, đấy chính là vitamin D, đấy chính là vitamin C và vitamin K. K thì Hải không chắc chắn, nhưng mà C và D trong F1 có không cả nhà? Đúng, cô chú anh chị đang sử dụng dinh dưỡng F1 có biết rằng trong F1 có vitamin C và vitamin D không? Có không ạ? Cô chú anh chị có biết không? Chồng của Thùy Lê có biết là trong F1 có vitamin C và D không? Thì mới có à chị? Mang vỏ hộp F1 ra mà đọc. Có, Có vì nó à? có 21 Có, loại vitamin và khoáng tố mà. nhưng mà đang hỏi chính xác là có D và C không? Có không? Có, có, Có. Có, đúng không? Trong F1 khẳng có định là canxi, có luôn. có canxi, có vitamin D, có vitamin C, có magie không? Thì có, nhưng mà dê thì Có magie đúng không? Rồi có kẽm không? Có luôn. có luôn ạ. Có luôn. Được chưa ạ? Tức là những cái thành phần vitamin, khoáng chất, những cái thành phần mà tốt cho xương khớp thì trong dinh dưỡng F1 đều có hết. Có hết. Được chưa ạ? Nhà mình thấy tuyệt vời không? Đó, có hết.
có vitamin D, có vitamin C, có kẽm, có magie, có canxi, có protein. Vậy nên là rất nhiều người mặc dù chưa sử dụng bổ sung những cái dinh dưỡng chuyên biệt cho xương khớp mà mới chỉ sử dụng dinh dưỡng sử dụng dinh dưỡng toàn diện là F1 thôi thì đã cải thiện được vấn đề về xương khớp rồi. Bởi vì trong F1 nó có những cái loại vitamin và khoáng chất tốt cho xương, cho khớp. Dạ. Đó. Thì rất là chúc mừng các cô chú anh chị ha. Và ngày hôm nay thì chốt lại là để chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp thì mình cần phải làm. Số 1 là phải thay đổi thói quen. Được chưa ạ? Một số thói quen mà không tốt cho xương phải thay đổi. Ví dụ tập thể dục, ngồi đúng tư thế. Được chưa ạ? Số 2 là mình cần phải loại bỏ những cái thức ăn gây hại cho xương. Thì nhà mình đã ghi được những cái thức ăn gây hại cho xương chưa? Nãy đã ghi được chưa ạ? Hãy đọc lại nhá. Thuốc kháng sinh này, cà phê này, những cái loại mà đồ uống chứa chất kích thích có cái caffeine, ví dụ như cà phê này hoặc thậm chí là trà, rượu bia này, thuốc lá này, nước ngọt có ga này. Được chưa ạ? Đấy là những cái thành phần mà đưa vào là nó sẽ phá hủy cũng như là nó thải cái canxi ra khỏi cơ thể của mình. Và đồng thời bổ sung những cái loại dinh dưỡng cho xương khớp. Thì dinh dưỡng cho xương khớp đầu tiên phải là uống đủ nước. Được chưa ạ? Số 2 là phải ăn đủ đạm, protein. Và số 3 để cho cái xương của mình nó đàn hồi tốt. Nó tránh cái nguy cơ mà càng có tuổi mà nguy cơ giòn và gãy xương ấy. Thì phải bổ sung collagen. Được chưa ạ? Nhớ nha, ai đang mắc vấn đề về xương khớp, gân cơ thì phải lưu ý trong chế độ ăn phải lưu ý bổ sung collagen. Được chưa ạ? Ngoài ra thì phải bổ sung canxi và nhu cầu canxi bao nhiêu thì trong cái buổi tối ngày hôm nay Hải lấy nhiều ví dụ. Rất nhiều ví dụ về canxi nhà mình đã rõ chưa ạ? Được chưa? Mình phải bổ sung vitamin D, mình phải bổ sung vitamin C, mình phải bổ sung magie, kẽm. Được chưa ạ? Đấy là những cái vitamin và khoáng chất có vai trò đặc biệt quan trọng đối với hệ thống xương khớp ạ. Thế thì những cái đó lấy ở đâu ra? Thì rất đơn giản thôi. Một là từ những thực phẩm thông thường, cơm rau thịt cá. Nếu muốn biết những thực phẩm nào mà chứa nhiều cái đấy thì vào đâu để hỏi? Google ạ. Vào Google, đúng rồi. Đi vào đấy hỏi là cái thực phẩm nào chứa nhiều kẽm thì nó sẽ ra một danh sách những cái thực phẩm chứa nhiều kẽm này. Hải vừa cho tên những cái loại thực phẩm tốt cho xương rồi, vì vậy cứ vào Google mà tra thôi, đúng không? Mình vừa nói rằng là cái tốt cho xương đấy là canxi, khoáng magie và kẽm. Thế bây giờ mình muốn bổ sung ba cái đấy mà mình không biết nó ở đâu thì mình đi vào Google mình hỏi, đúng không? Thực phẩm nào chứa nhiều kẽm, thế là nó ra đây. Gọi là thao tác ngay và luôn đi, chứ không thì cứ nói xong không làm thì lại không hiểu. Chà nhá, bây giờ mình phải có cái thói quen là tra cứu. Ví dụ như là bây giờ mình có cái tra cứu là mình biết là cái thực phẩm chứa kẽm hoặc là chứa magie là tốt cho xương, đúng không? Thì mình sẽ gõ là thực phẩm chứa nhiều kẽm, ví dụ thế. Mình biết là kẽm là tốt cho xương khớp, đúng không? Đây, thịt là thực phẩm chứa nhiều kẽm, được chưa ạ? Hay quá. Ăn thịt thì ăn dễ ăn rồi. Động vật có vỏ như hàu, cua, sò, hến, tức là hải sản, là một trong những nguồn chứa nhiều kẽm và ít calo. Cây họ đậu, các loại hạt, hạt khô, sữa, trứng, ngũ cốc nguyên hạt. Đấy là cách tra cứu. Được chưa ạ? Đấy, nó xương khớp nó chỉ có mấy loại cái thành phần đấy thôi, thì mình cứ đi chịu khó mình vào Google mình gõ, hoặc là ví dụ mình vào mình gõ cái thực phẩm nào nó chứa nhiều magie. Magie tốt cho xương mà, magie phốt pho. Được chưa ạ? Đấy. Vậy thực phẩm nào nhiều canxi thì vào đấy gõ để tra cứu, để ví dụ ăn một món này nó chán và vẫn muốn đổi món mà cái món đấy nó cũng chứa nhiều canxi chẳng hạn, thì vào đấy tra cứu, được không ạ? Thì đó, thì đấy chính là nội dung của cái bài ngày hôm nay là chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp ạ. Được chưa ạ? Hãy tóm tắt như vậy cả nhà rõ không? Có kịp lưu lại trong tài liệu của mình một vài cái gạch đầu dòng quan trọng chưa cả nhà? Số 1 là thay đổi thói quen lối sống, được chưa ạ? Tập thể dục và ngồi đúng tư thế. Số 2 là uống đủ nước.
Số 3 là loại bỏ những cái thực phẩm gây hại cho xương khớp. Số 4 là bổ sung những thực phẩm tốt cho xương khớp, trong đó có protein, collagen, đạm, vitamin C, vitamin D, kẽm, magie. Được chưa ạ? Còn nguồn để cung cấp những cái đó thì một là sử dụng những cái sản phẩm của Herbalife. F1 vitamin, canxi, bổ sung hỗ trợ chất nhầy cho khớp do support, và đặc biệt là Herbalife có sản phẩm bổ sung collagen rất tuyệt vời, thủy phân từ cá, cung cấp collagen và coenzyme Q10. Chưa ạ? Rất nhiều những cái thực phẩm hỗ trợ cho xương khớp. Đấy, thì một là từ thực phẩm bổ sung, hai là từ thực phẩm thông thường. Phải kết hợp cả hai nhé. Nếu mà ăn nguyên thực phẩm thông thường là không đủ đâu ạ, là lại bị thừa calo. Còn nếu mình kết hợp được cả hai thì mình sẽ vừa đủ khoáng chất vừa đủ calo. Đó. Rồi, đấy là cái nội dung mà về chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp ngày hôm nay. Thì trước khi kết thúc thì Hải mong muốn đầu tiên là có cô chú anh chị nào có câu hỏi nào không ạ? Đấy là số 1. Và số 2 là mình hỏi xong rồi thì Hải rất là muốn nghe cô chú anh chị chia sẻ một vài cái cảm nhận trong cái buổi tối ngày hôm nay. Mình có thấy thích cái đoạn nào trong cái buổi chia sẻ ngày hôm nay không? Và mình có về mình sẽ thay đổi cái gì? Mình sẽ hành động, mình thay đổi cái gì để mình chăm sóc sức khỏe hệ xương khớp của mình ạ? Đầu tiên là câu hỏi đi ạ. Có cho ai có cho cho câu chị hỏi gì cho nội dung ngày hôm nay không? Mời chị cho Hường. chị cho chị hỏi một chút, tại Dạ, vì là chị là bị cái tràn dịch khớp gối đấy, thì dạ. uống cái sản phẩm của Extracan có đủ không, hay là phải thêm cái gì nữa? Nó dạng như là bị viêm khớp gối ấy. Ừ. Bị viêm khớp gối thì việc đầu tiên là phải đi khám, xong là phải đi bác sĩ bảo chữa cái gì, tiêm cái gì, hút dịch hay phải làm Không, bác sao sĩ thì phải đi bác gặp bác bác sĩ. sĩ cho chị uống uống thuốc của cái điều trị viêm khớp gối rồi, thì em Dạ. mới lại người ta tiêm cái chất gì để làm nhờn đấy, tạo nhờn, chất nhờn đấy để cho mình không bị kiểu như là trà Glucosamine. sát nữa rồi, nhưng mà Đúng mình ạ. Bổ mình sung phải chất bổ nhầy. sung thêm cái gì nữa không? Mình uống cái viên canxi này rồi, mình có phải bổ sung thêm cái gì nữa không hả cô? Có chị. Nếu mình có điều kiện thì mình bổ sung thêm những cái sản phẩm khác, ví dụ như là ngoài canxi ra thì nó sẽ có một cái bộ về xương khớp. Một cái canxi là bổ sung canxi cho xương, còn đâu riêng của cái phần khớp ấy thì Ừ. là mình sẽ bổ sung cái hỗn hợp mà cái sản phẩm mà bổ sung tăng cường cái chất nhầy cho khớp, nó bổ sung glucosamine đấy chị. Rồi, ok, Chị nên chị sử cảm dụng ơn cái em. sản phẩm cho khớp đấy nhá, bởi vì chị bị về khớp mà, thì chị sử dụng Rồi, thêm ok. cái bộ sản phẩm, cái bộ sản phẩm xương khớp ấy chị đang dùng canxi rồi, bây giờ chị bổ sung cái lọ cho khớp ấy ạ, là bổ sung glucosamine đấy. Rồi, chị cảm ơn em ạ. À, đấy là cho khớp. Còn nếu mà chị có điều kiện thì chị sử dụng tiếp thêm một cái sản phẩm khác nữa, là đấy là bổ sung collagen. Được chưa ạ? Riêng mà nói về xương khớp cứ collagen mà bổ sung cho em, Vâng, tuyệt vời rồi, luôn. chị cảm ơn em. Chị cảm À, ơn em. còn câu nào nữa không chị Hương? Dạ. Còn cô chú anh chị nào có câu hỏi nữa không? Dạ, em có câu hỏi ạ. À, Thùy Lê là tên vợ hay tên chồng? Dạ, tên vợ em ạ. Thế bạn tên là gì? Dạ, em tên Tú chị. À, rồi. Học sinh hội viên của nhóm dinh dưỡng online. Xin Dạ. mời Tú. Dạ, em muốn hỏi là nếu mà bệnh xương khớp, nếu mà bị dần vấn đề xương khớp là bị gai á chị hả? Ừ. Nhu cầu canxi của mình là cần bao nhiêu? Em mới 39 tuổi chị. Em bị gai hả? Dạ, gai là 4G5 chị ạ. Ừ. Bị gai là một số người thì khi mà bị gai thì cứ tưởng là bị thừa canxi. Nhưng mà Dạ, gai ở đây nó cũng có một nguyên nhân là do mình bị thiếu đấy. dạ. Bị thiếu canxi. Thì bổ sung canxi. Chứ Bổ em sung những cái sản phẩm hoặc là những cái thực phẩm mà hỗ trợ cho sức khỏe xương khớp. Còn đâu nếu mà gai mà nó tình trạng nó trầm trọng thì phải đi gặp bác sĩ, đúng không? Nguyên lý của việc xử lý vấn đề sức khỏe của mình, nếu mà nó là bệnh thì phải đi gặp bác sĩ, phải đến bệnh viện, phải chụp chiếu, phải xử lý, phải phẫu thuật, phải phải sử dụng can thiệp bằng y tế, đúng không? Có nghĩa rằng cái đó gọi là vấn đề về sức khỏe hay còn gọi là bệnh. Thì nếu như mà để bệnh ấy thì cái việc số 1 là phải đến bệnh viện, phải gặp bác sĩ, phải tiếp nhận điều trị. Người ta chỉ định là ví dụ phải mổ hay phải làm gì đấy, phải phẫu thuật hay phải uống thuốc hay phải làm gì đấy, thì bạn phải phải theo cái chỉ định của bác sĩ, đúng không?
Còn về cái việc mà chăm sóc sức khỏe tổng thể nói chung, cơ thể nói chung, hay là chăm sóc bất kỳ một cơ quan nào trong cơ thể, thì nó đều phải tuân thủ theo cái nguyên lý là 20% là thói quen lối sống và 80% là chế độ dinh dưỡng, đúng không? Thì thói quen lối sống thì những cái thói quen nào tốt thì mình sẽ phải thay đổi, còn chế độ dinh dưỡng thì phải tuân thủ. Đấy là bổ sung đủ những cái thứ mà cơ thể cần, xương hay là tim hay gan hay phổi hay là tất cả những cái cơ quan trong cơ thể thì nó đều cần những 5 cái thành phần dinh dưỡng mà cơ thể cần, thì xương nó cũng cần cái đấy, đúng không? Ví dụ như là nước nó cũng phải cần, đạm nó cũng phải cần, vitamin khoáng chất nó phải cần đầy đủ, chất béo tốt cũng phải cần, chất bột đường cũng phải cần. Tuy nhiên thì để mình xác định xem, thường là những người bị gai ấy, thì có thể là nó cũng là một trong những cái nguyên nhân bị thiếu canxi, thì nó gây ra vấn đề về gai xương. Vậy thì nếu mà là thiếu canxi thì mình phải bổ sung tăng cường lên, đúng không? Nhu cầu ví dụ bây giờ bạn xem là bạn bổ sung hàng ngày như thế thì đã đủ được cái lượng tối thiểu chưa? Người trưởng thành giống như bạn là phải 700 đến 1000 mg, thì mình thử kiểm tra xem là cái chế độ ăn hàng ngày của mình như vậy đã đủ chưa. Cái cách mà Hải tính chắc là bạn hiểu đúng không? Ví dụ như là Dạ. có những cái thức ăn mình biết chắc chắn là trong đấy canxi của nó là bao nhiêu. Ví dụ như mình sử dụng dinh dưỡng F1 mình biết là có khoảng 70 mg một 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 ly dinh dưỡng F1, đúng không? Mình ăn 2 ly thì được 140. Vậy mình sẽ còn thiếu khoảng độ 80% nữa, thì mình lấy ở đâu? Thì một là từ thức ăn hàng ngày, hai là bạn sẽ phải tiếp tục sử dụng thêm bổ sung thực phẩm bổ sung canxi, đúng không? Tức là cái nó rất là dễ hiểu cả nhà nhé. Mình chỉ cần xác định xem bản thân mình nhu cầu cần là bao nhiêu, và hiện tại chế độ ăn của mình nó đã được cái nhu cầu đấy chưa, thì bằng cách là mình tra cứu mình tính toán nó cũng dễ thôi mà, đúng không? Sau đấy mình xác định là mình ăn như thế là đủ chưa, còn chưa đủ thì mình phải có kế hoạch thêm vào, đúng không? Thì cái câu chuyện của bạn Tú là vẫn phải bổ sung theo cái nhu cầu cơ thể của bạn cần đầy đủ. Nhưng mà từ khi trải nghiệm chương trình này thì cái vấn đề xương khớp của bạn cải thiện thế nào? Dạ em Có. giảm cân nặng mà thấy cũng nhẹ về phân xương khớp ạ. Đúng rồi, nếu mà thừa cân thì đương nhiên là khi giảm cân thì xương khớp là đỡ bị cải thiện rồi, là nó sẽ cải thiện, đúng không? Ừ. Đấy, còn đâu vấn đề gai xương mà do thiếu canxi thì bây giờ phải bổ sung canxi đi. Có bổ sung canxi thêm không? Hay chỉ mới sử dụng F1 thôi? Em bổ sung thêm 2 viên canxi. Không, nhưng mà hỏi canxi citrat thì sao? Nhưng mà canxi tại vì em còn canxi citrat em chưa dùng hết á, thì Ừ. cũng bổ trợ sung em cái dầu cá của Herbalife nữa. Ừ, đúng. Những người mà có vấn đề về khớp ấy, chị Hường kia kìa, chị Trần Thu Hường kia kìa, có vấn đề về khớp nữa thì cũng cần phải lưu ý bổ sung chất béo tốt omega 3, Dạ. vì là cái đó là cái thứ mà nó sẽ hỗ trợ cho khớp chị nhá. Bạn Tú cũng thế, bổ sung omega 3 thì tuyệt vời rồi. Ok, cảm ơn em. Chị cũng Canxi chưa, thì chính ra bổ là sung chị chỉ canxi uống thì canxi, chị lại chưa bổ sung omega 3. Cô vâng chị. giống như nó giúp mình cái hấp thụ canxi của gì cái đó chị. Đúng rồi, bởi vì là à, cái à, cái cái vitamin D ấy, nhà mình học bài về vitamin mình biết là có 4 loại vitamin tan trong dầu, đúng không? A, D, K, E ấy. Nếu như mà bổ sung vitamin D mà không có đưa chất béo vào ấy, thì cái khả năng hấp thu vitamin D nó lại kém, thì cái vitamin D nó tan trong môi trường dầu mỡ, đúng không? Thì mình phải bổ sung chất béo. Nhưng mà bản thân chất béo tốt omega 3 nó cũng là một trong những cái thành phần tốt cho khớp, cho xương khớp. Tú hình dung ý này không? Tóm Dạ. lại là có điều kiện thì bổ sung nhiều thì nó sẽ cải thiện cái xương khớp của mình tốt hơn ha. Còn đâu gì nhỉ, Tú vừa nói cái gì mà chị quên mất Canxi rồi. citrat đó chị ạ. Canxi đấy là canxi gì? Thì lúc trước em có đặt mua á, của bà chị bên nước ngoài á, chị Ừ, cho ừ. em thế dùng. thì thế thì nhà mình có Hải sẽ bổ sung thêm một thông tin về canxi nhá. Dạ. Thì cái việc bổ sung canxi ấy thì nó sẽ có từ thực phẩm bổ sung ấy thì nó sẽ có từ hai nguồn là canxi hữu cơ và canxi vô cơ, thì mình sẽ phải lưu ý, bởi vì là mình cái loại canxi nó rất là quan trọng. Thì thông thường những cái loại canxi mà nó được sản xuất, nó được chiết xuất từ thực vật ấy, thì cái khả năng hấp thu và bài tiết nó rất là tốt. Để mình hiểu ý này không ạ? Tức là cái loại canxi mà người ta sản phẩm, người ta chiết xuất từ thực vật, ví dụ như là canxi mình đang sử dụng của Herbalife đấy,
thì nó là chiết xuất từ thực vật và nó chiết xuất ở trong đậu nành ra thì nó là từ thực vật. Thế thì khi mà những cái loại canxi mà nó chiết xuất từ thực vật ấy thì cái khả năng và hấp thu cũng như là đào thải nó rất là tốt. Tức là khi mình uống ví dụ nó dư thừa chẳng hạn thì thông thường những cái loại canxi vô cơ ấy mình mà uống thừa thì nó sẽ bị lắng cặn ở thận, thì nó sẽ nguy cơ tạo sỏi, nó gây lắng cặn, đúng không ạ? Nhưng mà những cái loại canxi mà có nguồn gốc từ thực vật, từ thảo dược giống như là canxi của Herbalife ấy, thì khi mà mình uống mà nó dư thừa ấy, thì nó sẽ bài tiết hết qua nước tiểu, nó không lắng cặn ở đâu hết. Cho nên là những cái loại canxi mà vô cơ, mà những cái loại canxi mà hóa dược ấy, ở hiệu thuốc ấy, hoặc là những cái sản phẩm mà mình không biết rõ nguồn gốc xuất xứ ấy, thì có thể là ừ, mình sẽ phải rất là cẩn thận mình uống, và mình sẽ phải vừa uống vừa lắng nghe. Bởi vì là những cái loại canxi đấy là người ta sẽ phải, bác sĩ cho uống người ta sẽ kê, người ta bảo là phải uống theo đợt. Theo đợt có nghĩa là chỉ được uống một vài tháng sau phải dừng lại, hoặc là người ta nói rằng cái loại đấy chỉ được uống vào ban ngày chứ không được uống vào buổi tối, ví dụ thế. Bởi vì uống buổi tối là nó sẽ lắng cặn vào thận chẳng hạn như thế, thì mình sẽ phải rất là lưu ý. Còn đâu với những cái loại sản phẩm mà mình biết rõ nguồn gốc xuất xứ, mình biết rõ thành phần của nó giống như là X-Tracan của Herbalife ấy, thì bạn hoàn toàn yên tâm, bạn có thể dùng quanh năm suốt tháng, không cần theo đợt gì hết. Bởi vì cái thực phẩm đấy nó y hệt như giống như bạn ăn tôm cua cá thôi, tức là bạn giống như bạn là bổ sung thực phẩm hàng ngày thôi, nó là thực phẩm và nó có cái việc là gọi là nếu như mình sử dụng mà không hết đấy, nó bài tiết rất là tốt, nó không bị lắng cặn và nó hấp thu rất là tốt. Đấy, thì quan trọng là mình phải hiểu cái sản phẩm đấy, nguồn gốc xuất xứ, đặc điểm, công dụng, thành phần của nó, nguyên liệu để nó tạo ra cái đấy. Bởi vì để tạo ra canxi nó có rất nhiều nguyên liệu, có thể là từ vỏ sò cũng có thể sản xuất ra canxi, đúng không? Từ đậu tương thì người ta cũng sản xuất được ra canxi, nó có canxi mà. Cho nên là quan trọng là nguyên liệu là cái gì, thì bạn phải phải đi tra cứu, đi hỏi, cái người bán ấy. Nếu mà người ta biết thì hỏi người ta xem là cái thành phần nguyên liệu của cái này là nó chiết xuất nó lấy từ đâu. Đấy, thì nếu như mà mình có được những cái thông tin mà mình thấy rằng là nó an toàn thì cứ thế sử dụng thôi. Còn nếu mà không rõ ràng mà không tự tin thì bạn hãy tìm hiểu kỹ hơn về các sản phẩm của Herbalife. Canxi của Herbalife thì khỏi phải lo, bạn uống hàng ngày luôn được luôn, quanh năm suốt tháng luôn, giống như là ăn tôm cua cá thôi. Bởi vì cái đó là bổ sung về khoáng chất canxi nhưng mà nó lại là từ thực vật, canxi từ thực vật, nên là nó sẽ rất là an toàn. Đó. Dạ, em cảm ơn chị còn Hà. còn đâu cái loại của Tú thì chị không biết, tự đi tra cứu hoặc hỏi nhé. Vì là nói mỗi cái tên thì chị cũng không biết, và mình cũng không có đi nghiên cứu những cái sản phẩm khác nên mình không biết cụ thể những cái sản phẩm đấy nó ra sao đâu ha. Thế nên là mình muốn uống thì mình đi hỏi, hỏi tra cứu cụ thể nhé. Vì khi mình đang có vấn đề ở đấy mình cũng phải cẩn thận trong việc là sử dụng những cái sản phẩm đưa vào cơ thể của mình, ăn uống mà đưa vào cơ thể, nên là nó rất là quan trọng ha. Được chưa Tú? Dạ, được rồi chị, cảm ơn chị Khải rất nhiều ạ. Ok. Rồi cô chú anh chị khác có ai có hỏi gì nữa không? Ừ. Đây bạn Trần Nguyễn Phương Thảo, canxi của Herbalife có nguyên tố bo. Thường là những cái sản phẩm canxi trên thị trường mà có bo thì giá rất đắt. Nhưng À, mà chia sẻ với cả nhà là canxi của Herbalife thì lại rất là không đắt, rất là tiết kiệm, đúng không ạ? Nhé. Cảm ơn Nguyễn Trần Phương Thảo. Đúng rồi đấy, trong canxi của Herbalife là nó có bo, có magie, có phosphor, có một số những cái thành phần khoáng chất đi kèm, và đương nhiên là nó có vitamin D để hỗ trợ cho cái quá trình hấp thu và dẫn đường cho canxi đi vào đúng chỗ. Rồi, cô chú anh chị nào có câu hỏi hay có chia sẻ nào nữa không? Không có thì chúng ta sẽ tạm biệt nhau ở đây cả nhà nhé. Và chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau vào thứ năm tuần sau với những cái chuyên đề dinh dưỡng khác ạ. Cô chú anh chị thấy rằng là mỗi tuần có một buổi chia sẻ về dinh dưỡng, chủ đề này có được không? Được Quá không cả hay, nhà? Dạ. quá hay cô Hải ạ. Cảm ơn chị Hương rất Quá tuyệt nhiều. vời. Rồi, vậy thì là ban tổ chức lại có động lực để tổ chức ra những cái buổi chia sẻ về dinh dưỡng chủ đề.
Tuần trước là về tiêu hóa, tuần này là về xương khớp, tuần sau thì chưa chưa biết chủ đề là gì, nhưng mà chắc chắn cũng sẽ rất là đặc biệt cả nhà nhé. Rồi chúng ta hãy mở mic lên, mỗi người sẽ chào ba người rồi là chúng ta sẽ rời Zoom cả nhà nhá. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều đã tham dự và hiện diện cũng như tương tác rất là tích cực trong buổi tối ngày hôm nay. Xin chào và Chào, tạm chào biệt cả cả nhà. nhà. Xin chào cả Rồi, nhà. Cảm ơn cô Chúc cả nhà